Evening, everyone. Chào quý vị. Today is Friday or Thursday? Thursday. Huh? Oh, it's only 7-8 days left for chán chỉ. Còn có 7-8 ngày nữa thôi. Chan is the practice of the cultivation of the mind. Thiền á là mình tu cái tư tưởng của mình. Okay. It is a process where we learn to sift through our thoughts and reduce and let go of the impure thoughts, the improper thoughts. Okay. Từ pháp tư duy này là gì? Mình ngồi, you sit there or you meditate. In order when you meditate, these thoughts arise in your mind. Mình thiền như vậy, có những tư tưởng nó khởi trong tâm. And these thoughts are the reflection of the various attachments you have. Những cái tư tưởng đó nó khởi lên đó là nó chỉ phản ánh lại những cái chấp trước của chúng ta. Okay. For example, you sit there, you meditate, and you suddenly have this thought about food. Vì ngồi thiền, quý vị có tư tưởng về đồ ăn. Okay. It shows that your attachment to taste and flavor. Nó cho quý vị thấy cái sự chấp trước về cái mùi vị. Okay. Someone told me today that after being here for his second chanchi now, he says now he feels he's able to resist good food. Thì có ông này nói với thầy tới đây thiền thất thứ nhì rồi. Giờ mới thấy rằng thầy chùa cho ăn ngon quá. He says he eats so well here at the temple. He at work he travels and his food is restricted to not very good variety. Nói ông đi làm việc vậy, thì trên thiền thì không có mấy cái đồ ăn ngon. And so now he says all of a sudden he feels that he can resist. He's a good food, but he can say, "Oh, I can control myself and not go overboard for it." Thì nói là hồi giờ thấy đồ ăn ngon thì đều vẫn còn tự chủ được. Okay, you know, though it sounds like something trivial, nó nghe có vẻ là rất là giản dị, but you know it's one of the most fundamental aspects of life. Nó là một trong những cái khía cạnh rất căn bản trong cuộc đời của mình. Okay, we do not have as much control as we think. Mình thiếu tự chủ, rất thiếu tự chủ. Okay, we have so many attachments that we keep on chasing after external things. Mình có nhiều cái kích thước quá, thành chuyên môn cả ngày mình chạy theo, truy cầu theo những cái ngoại vật, ngoại cảnh. We chase after food, we chase after material things. Mình chạy đi kiếm đồ ăn, mình truy cầu theo những cái đồ vật chất. Okay, and that's the nature of our existence. Cái đó là cái bản tính của cuộc đời con người. So meditation enables us to see that. Okay, and if you can see the nature of these attachments and you're willing to let go of the attachments, then you regain control of your life and your life is slightly better off than before. Nên nếu quý vị thấy được như vậy và sẵn sàng bỏ những chấp thức như vậy thì quý vị sẽ có cái tự chủ lại cuộc đời với mình, cuộc đời nó lên hương một tí. So this meditation is not a quick fix
for things. Cái này không phải là một chuyện làm một ngày một đêm là xong. It is a systematic process. Mình cứ làm đều như vậy. In order for us to let go and recognize things that are not necessarily good for us. Để mình thấy được một cái pháp môn thì chúng ta từ từ gạt bỏ những cái nó không lợi cho chúng ta. Okay? In particular things that make us unhappy. They're just it's the constant chasing after things we desire, things we want is what really makes us intrinsically unhappy. Cái mà đua đuổi những cái mà ngoài vật đó, cái khiến chúng ta bất hạnh phúc. Why is that? Because it's a manifestation of our greedy mind. Cái đó là nó phản ánh là cái tâm tham lam của chúng ta. What is greed? Greed by definition. You greedy when you never have enough. Tham lam là gì? Tham lam là khi không bao giờ đủ hết. You know, some people told me that you're supposed to take care of your family, so you go to work and you make good money and you get raises and you buy houses, you buy cars and so on and so on. Okay, that's part of life. That's part of taking care of your family. But what people don't realize is that that's only there's never any end to it. You want more money, you want to make more money. You want to buy a bigger house. You want to have nicer clothes. You want to have more money to spend on your vacation. Okay? So the nature, there's nothing wrong with meeting your needs and taking care of your family. But there's something wrong with the fact that we never have enough. That's wrong. Okay? This is what people don't realize. We are conditioned like our parents, like our ancestors, in chasing after things and earning things and desiring things as if it's normal. Yes, it's normal. But the incessant greed, the never-ending greed is not normal. It is a curse. Okay? And ai cũng vậy, cũng muốn có đầy đủ lo gia đình của mình, nhưng điều cái người ta không hiểu rằng á, cái lòng tham mình, cái túi tham của mình, cái lòng tham của mình, nó khiến chúng ta cứ đòi hỏi thêm hoài, thêm tiền, thêm nhà phải bận rộn hơn, tiền phải nhiều hơn, phải lương phải cao hơn. Thành ra cuộc đời mình nó chuyên môn, nó không bao giờ thấy được hạnh phúc được. Mình chỉ thấy là mình thiếu thốn hoài, mình không thấy đủ. Nên cái đó là cái khiến cuộc đời con người thiếu hạnh phúc vì vậy. Okay? Cái đó là cái mà cha mẹ chúng ta không dạy chúng ta được. This is a failure of our parents in not being, in our teachers, in not being, in having not help us recognize that a greedy mind is the origin of your unhappiness. Ít người hiểu rằng, ít người ý thức được rằng cái tâm tham lam là cái mà khiến chúng ta bất hạnh phúc. So meditation is a process. You sit there, you do nothing. Physically, you don't move. And then these greedy thoughts arise. That's how you can see how the frequency is the type of these greedy thoughts arise. And when you recognize that these greedy thoughts and you let go of the things that you feel are not necessary, that is meditation. You become a better person. You become happier. Thì cái chuyện dạng gì như vậy, mình nhận ra những cái tư tưởng tham lam đó, mình gạt bỏ tư tưởng tham lam đó được, thì chúng ta tiến bộ. Okay? Only you can make yourself happy. No one else can. Tại sao phải cần làm như vậy? Tại quý vị phải tự mình làm hạnh phúc. Không thể nào ai khác làm vì hạnh phúc được. You realize that? If you depend, you hang your happiness on others. Nếu quý vị treo cái hạnh phúc quý vị trên đầu một người khác,
you never be entirely happy. Quý vị sẽ không bao giờ hoàn toàn hạnh phúc được. Have you thought about that? Yes? Everybody does what? Hang your happiness on someone else? I made such conclusion over 10 years ago. 10 years ago? Over 10 years ago. Over 10 years ago, you decided what? I said like it's never happy if you try to put the happiness depending on somebody else or something else. So let me translate to English for you. He says 10 years ago he decided that he cannot be happy if he depends on someone else or depends on something else. Okay? So he decided he would eat, whenever he eats, he will only eat hot peppers. He depends on hot peppers to make himself happy. Hot peppers. Hot peppers. Yeah. You see. That's the time I start with some Taoism. Yeah. But did you realize then? Did you consciously decide that you're going to depend on hot peppers to make you? But I can do without it. If I have pepper, I'm glad. If I don't have, I don't feel bad at all. Yeah, but you do have a grimace on your face when you have hot peppers. So let's face it, you may not be, you can live without hot peppers, but you're happier with hot peppers. Am I correct? Yeah. See, I rest my case. I had a hot pepper burn here today when I sit there. Burn there. Wow, I feel fire here. Just like a hot pepper. It's not hot pepper. No, yeah, he's too much. This guy is too much. Ông này ông nói là cách đây 10 năm ông quyết định ông không có dựa hạnh phúc của ông trên một cái người khác hoặc cái vật gì. Thì thầy mới cười. Thầy mới nói là vậy thì ông quyết định là ông sẽ chọn cái hạnh phúc trong ăn cái ớt cay. Ông cười khà nó đúng rồi, tôi ăn ớt cay, tôi thích ăn ớt cay, nhưng mà tôi không cần đâu. Cái cô kia cô Đà Hàn cô nói cái cô mà người Mỹ Tây Cơ kia cũng thích ăn ớt cay, hai người giống nhau. Nên mới nói nhưng mà ông phải nghĩ kỹ lại cho anh. Cái miệng ông nói là ăn ớt cay, ông có thể không cần ăn ớt cay, nhưng mà ông có thấy rằng là trong tâm ông khi mà ông ăn ớt cay ông thích hơn, ông hạnh phúc hơn. You still dependent on external things. You see? Thế mà nói thấy không? Vẫn chấp trước vào cái ngoài vật như thế. But that is good because for him to say everything reduces down to eating all these flavors, and he says now I like to have hot peppers. It is a reduction of a lot of flavors. He let go of. It's a remarkable thing. Okay. Nên phải công nhận ông bỏ đủ cái thứ đồ ăn rồi ông còn chấp trước vào cái ớt thôi. You see, that is meditation right there. You recognize things that you don't need, and you let go. Okay? Thành ra cái thiền như vậy, mình thấy cái gì mình thấy nó không cần thiết mình bỏ. When you let go, you actually are not unhappy. You actually are reducing one more aspect, one more external things that has the potential to make you unhappy. So it's a gain, not a loss. Have you thought about that? Vì theo khi mình bỏ một cái chấp trước đâu có nghĩa là mình thiệt thòi đâu, thiệt ra một cái lợi ở tại sao? Mình gạt trừ cái sự ý lại vào một cái ngoại cảnh mà nó có thể làm mình mất hạnh phúc. Question. Ai thắc mắc gì không?
Okay, so meditation, I feel, is a very important process, an important technique that will help you restore that balance in your life and be aware. Okay, be aware of your well-being. Đối với thầy, cái thiền là một cái pháp môn rất quan trọng để giúp chúng ta có được sự thăng bằng và có cái tự chủ trong cuộc đời chúng ta. Okay. Now, this is why we advocate. We really advocate. You should and we must meditate every day. Bởi vì chúng tôi chủ trương quý vị nên thiền mỗi ngày. Okay. Because it's the process of increasing your well-being and your physical and mental health. Tại vì cái thiền là một cái phương pháp để giúp quý vị phát triển cái sức khỏe cơ thể và tinh thần của quý vị. Okay? Question? Anh thắc mắc gì không? Okay, that's the extent of my lecture tonight. Today also, yes, you have a question. I comment. Realize something when I do meditation. Mm-hmm. I can enjoy the pain. I found that I can deal with it. Pain, stay there. Mm-hmm. But I have separate issues. I don't sometimes I don't have enough patience. That seems like that's separate. Patience and taking pain is separate. If I try to be patient, taking pain is not that too big deal for me. But sometimes I have no patience. Sometimes? Oh, me all the time. All the time. Patience is something either you have it or you don't. Probably I don't. How can you have sometimes you're patient, sometimes you don't have patience? I don't have patience now. You still don't understand patience. I used to be like stay in the room and never. What is patience? Ông nào cũng nói, nhiều khi tôi thiền thì tôi mới thấy nhiều khi tôi có kiên nhẫn, nhiều khi tôi thấy kiên nhẫn. Tôi nói, thầy biết trả lời, nhiều khi, đôi khi á. Thì tôi hỏi, kiên nhẫn là cái gì? Yes. Waiting for people. Waiting for mom. Yes. That's correct. What else? What else is patience? What is patience? What is patience? What is the definition of patience? Nhẫn là gì? Chịu đựng những cái đau khổ. Endure the pain and suffering. This guy is a masochist. Ông này ông thích đau khổ vậy sao? Sometimes I have to expect no quicker result. Just wait. No, that's not patience. That's self-torture. Ông nói nhiều khi tôi phải nhận cái không có kết quả, cho nên cái đó không phải kết quả, đó là từ tra tấn. Yes, ma'am. What is patience? Don't expect anything. That's what he just said. Okay. Don't be. Yes, sir. Not giving up. Not give up. Không bỏ cuộc. Miss Korea. Non-fighting. Non-fighting. Đừng đấu. This woman likes non-fighting. She likes it. It's like my Dharma door, non-fighting. Isn't it cool? That's one of the proudest thing I have because I'm the only one who really can elaborate on non-fighting. Nhẫn là gì? To awaken. This woman is too advanced. Cái bà này trình độ cao quá rồi. Yeah, we're now way in the clouds. So we are not worthy. Rành chứ sama, hả? Rốt chị, rành chứ sama.
What is patience? Những là mình kiên là mình kiên trì mình chống lại cái mong muốn của mình. You fight against your desires. Anyone else? Yes, sir. Now getting angry. Không được giận. Yes, ma'am. Second chance. I'm very patient. Don't resist the temptation of getting emotionally Too complicated. Yes? What is patience? To forgive. It's being a God, not about patience. To forgive is divine. That's what they're saying. To forgive is divine. To forget is human. But to forgive is divine. I say, no. It's nothing about divinity, nothing about God here, or Catholics. What's patience? Tha thứ. Không phải. What is it? You close and still don't get patience. Oh my God, after 4 weeks of chanti and you still don't understand patience? No wonder you're not doing well in chanti. Những người này vẫn chưa hiểu thiền thất, thành ra không hiểu chữ nhẫn là gì hết. What is patience? I don't blame you. You only come, 1 or 2 sits, so it's forgivable. Yes. The young man here. Whatever you do, you wait. Close. You see, this man has some wisdom, but people will not believe me. Ông nói là bất cứ mình làm gì mình phải đợi. Thằng nó có trí huệ thôi, thằng nhỏ có trí huệ không phải chơi đâu. He has wisdom more than you think. You may not look it, but he has wisdom, a little bit of wisdom. Yes? Okay, routine. This woman is so relaxed now. I look at her face and everything is okay with me. Mỹ của anh chi? Chẳng có tốt khởi gì đâu. That's not patience. Okay, never mind. What is patience? Yes, sir. Take a chance. Not reacting. Close. Yes. I'm losing patience. Yes. don't spend any time. Close. Okay. Let me give you a definition. My God. In Chan, everything we do is one sentence. If you do more than one sentence, you're off. Tất nó thiền thất mình một câu thôi, đúng không? If like that gentleman right there and says, sometimes I can do with hot pepper, sometimes I don't. That's not one sentence. Okay? That's 2 sentences. Patience, yes? No, I would say that our tolerance of patience is desperation. So, Desperation? yeah. It's just Opposite or the same? That's The opposite? Yeah. Desperation. Desperation. That's right. Desperation or temper. Yeah. Yes. Patience, by definition, is to endure what cannot be endured. She's closer. To endure what cannot be endured. That's patience. Is it clear? You're not patient unless you're willing to endure what you cannot endure. Okay, you know that you can't take it, and yet you say, I'm going to take it anyway. That's called patience. You're being patient only under that condition. Nhẫn cái không có thể nhẫn được mới gọi là nhẫn. Okay? It hurts, it bothers you, it makes you so uncomfortable, okay? Makes you feel bad, and you still endure it. That is patience. That's non-reacting, that is, all those things are the consequences of your being able to endure what you cannot.
So the practice of patience is to put yourself in a position where it feels so uncomfortable, it feels so painful, it feels so unpleasant, and yet you continue to do it. Okay? Why is it important? Cái nhận là mình để vào một cái tư thế mà mình rất là khó chịu, mình rất là xốn xao, mình rất là đau khổ, đau đớn, mình vẫn tiếp tục như thường, mình không có bỏ cuộc. Okay? You don't quit, you don't stop. That's patience. Okay? Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Why is it important? Reduces your ego. Why is it important? You need to endure what cannot be endured. Yes. So you don't hurt yourself and others? So that you control your temper. Để mình tự chủ với cái lửa giận của mình. Think about it. Think about it. Can you imagine that? You do all these good deeds. You're nice to your boyfriend. You bring him food. You smile at him. You bring him a beer. You turn on a TV set for him, you know, and you go, and when he sits and watches TV, you go and you massage his feet for him, okay? Okay? That's a lot of patience. Okay? And then if he says, can you crack my back? You say, what? Say, what? You keep on taking advantage of me. All we did for him the last couple of days, gone. He forgets it all. Because you're not patient enough. Oh, because the guy is stupid. He doesn't get it yet. No, you don't get it yet, that's what he says. Yeah, I'm just kidding. There is a saying, a Chinese saying. Tại sao cái nhận nó quan trọng? Tại vì có, để đùa với mấy cô này thôi. Tại vì có cái câu tục ngữ người Hoa ta nói, yeah. You accrue a forest of virtues. Quý vị trồng chất, tích trữ một cái rừng của công đức. It can go up in smoke, okay, in one instant because of anger. Nó có thể, tất cả cái rừng nó sẽ bị đốt cháy trong một cái giây lát vì cái lửa giận thôi. You have all this wealth you have here that you've been doing, you building up, and you can burn it up just with one angry thought. You burn it all up. This is why when you practice, when you have, you know, when you live, we guard against the anger, getting angry. Bởi vậy khi mình tu đó, mình sống đó, mình biết nhẫn, tại vì cái nhẫn nó giúp mình kháng cự lại cái lửa giận. Cái lửa giận cái nguy hiểm nhất. You know that when people are angry, they do the most stupid things. Cái việc biết không? Những cái người mà nổi giận, những người là có những hành động mà điên rồ nhất không? You know that? I read on the news the other day that a man threw himself in New York, off the skyscraper, and his son as well. Threw his son off the skyscraper, and he threw himself out as well. Một cái ông kia bên New York, ông vứt đứa con, quăng con ra cửa sổ, thì nó rớt xuống cái lầu, nó chết. Xong ông nhảy ra, ông chết với nó. You know why he did that? Người biết tại sao ông làm như vậy không? Does anyone know? Yes. To save his life? No, to kill himself. You got it all wrong, boy. Huh? The wife came along. She said it's because we've been fighting over custody of our child. He's been fighting
in the court for custody of his child. Okay? And he got fed up with it. He's not winning. So what does he do? He kills his child so that his wife cannot get it. That's how angry he was at her turning her. You see that? Thấy cái ông này phải bà vợ tới bà mới nói là vợ chồng chúng tôi đó là đang ly dị và đang cãi cọ nhau về cái gì, cái giữ ai người giữ con. Ông này ông nổi điên, ông quăng đứa con ra cửa sổ tại ông đang bị thua để bà vợ không có thể giữ được con. Dễ sợ. It's an act of anger. If you're angry, you're capable of anything, including killing yourself and your most loved ones. Lúc mình giận mình có thể tự giết, mình có thể giết tất cả những người mình thương yêu nhất nữa. You lose your sanity. Thiếu có sự sáng suốt, nổi điên ngay lập tức. Yes, question. Chứ không có ngày chồng mà chửi mà vợ mà tắm con một cái thì cái nhỏ này phải tự chết cho được luôn. Hôm qua nó không có. Ba vẫn không dạy. Ba chừng nào mà đánh em thì làm như chị đó mà thấy các em đừng có để cho đó cho cha những cái thân lên nó đánh lỡ ta một cái. And she says from her Chinese background, she can relate to that because part of her training, she's a Chinese who lives in many generations under the same roof. Okay, so she says that the Chinese are aware of that, aware of the fact that when people get upset, get angry, they do stupid things, they do crazy things to their loved ones. Ngay trong gia đình, người như Trung Hoa đã thấy được như vậy đúng không? Lúc mình nổi tiết, điên tiết lên là mình làm cái gì cũng được, ai mình sẵn sàng giết hết. Okay? You lose your sanity. That's it. You do stupid things. That's what you do. So what they do, they say that, for example, in a Chinese family, her father taught her, said, when I get upset at any of you, okay, he says, if I get upset at your brother, you grab your brother and take him away from me. Isn't that Chinese? Isn't it beautiful? No. Really? This woman does too much on, that's why she thinks Koreans are able to do everything. It still varies from person to person. No, she says this is from her Chinese background, where she says, actually, we are told to take that boy away from him, push him out, get him out. And I still saw that in the Vietnamese family too, by the way. I didn't understand it, frankly. Còn người nói bây giờ thầy mới nhớ lại, gia đình thầy cũng vậy đó, mấy cái người Việt Nam cũng như vậy. The Vietnamese do that too, by the way. I didn't realize it. Because it's very wise. When the guy gets angry, forget it. Okay? There's no sense talking to him. No sense in fighting him or justifying him. Just get him away. Separate. Cái đó là khôn lắm, cái đó là có trí huệ đó. Khi ta nổi tiết, điên tiết rồi khỏi đừng nói chuyện. Okay? Để ta ngồi xuống. You have to wait until they calm down. You don't add to it. You don't add to the fuel to the fire. You separate them. That's very wise. Okay? Gia đình
anh nghĩ bây giờ không có. Một chút xíu vợ chồng về nhà một cái gọi cái là để cho Back then in a Chinese family, Vietnamese family, there's no lawyers involved. You settle your own problems. In this modern day, there's always a lawyer now lurking around the corner, coming in and and giving you advices, and that's where sometimes the problems do not get resolved; they get worsened. Okay. Question. Ai thắc mắc gì không? So patience is to endure what cannot be endured. Thầy nhắc lại, nhẫn là mình phải chịu đựng cái mình không thể chịu đựng được mới gọi là nhẫn. Why is it important? Tại sao phải chịu đựng cái mình không thể chịu đựng được? Why? Why? Tại sao mình phải tập chịu đựng làm cái gì? Why must we learn to be more patient? Tại sao mình cần tập phải kiên nhẫn hơn? Chịu đựng người khác để mình có cái lòng từ bi hơn. Yes. What else? What if the people who says I don't care for compassion. I don't care. Yeah. I know my soul is very entitled this, but you get what you need to get. You get what you get because you are more patient. Really? Like what? Give an example. By being more patient, you get what you got. No. Hang on. Let Miss Korea talk. Study until the graduation, even though you're not pregnant, or shut up in front of my father when he's angry, so he can pay my tuition. Yes, sir. Yeah. Oh, I remember this Chinese tradition say, 小不忍则乱大谋。是什么？ 小 is small, 小不忍 means you don't endure small things. 乱大谋 that means that 乱打。乱大谋 乱大谋。Yes. The rule. Big strategy, big plan. If you don't tolerate small things, then will bust your big plan. 小不忍乱大谋。则乱大谋。则乱大谋。Is that sounds good? That's correct. That's correct. This is correct. Yes. Patience also to live in peace. Ah. It's important. Ah. Miss Kathleen here. Ah, yeah. Okay. You hear that? When you're patient, your life is more peaceful. Think about it. Nói là cái nhẫn đó, cuộc đời mình nó bình an hơn. Do you agree with that? The people who are more patient, they're more at peace. There are fewer wars. Người mà biết kiên nhẫn, người ít đấu tranh thì sống được bình an hơn. It's so fundamental, isn't it? People forget that. And that's what he just said in Chinese. It's exactly the same concept, but coming from different perspectives. He just said in Chinese, he says, if you cannot endure the small things, then you cannot accomplish the big things. Okay? If you cannot
put up with someone's temper, you can start a war. Okay? That's why if you put up with the small things, that's when you get the big things to come through. You know that the biggest accomplishments are from putting up with the small things. Quý vị biết những cái chuyện mà đại sự nó to bằng được thành công bằng nhờ mình kiên nhẫn những cái chuyện tiểu sự không? Okay? How often have you seen? Have I seen people at a work where or even in a temple where people have come such a far distance, they come such a long way, and in the end they gave up, fall off by the wayside because they're not patient enough. They're almost there, and yet they give up, and they come away empty-handed. Thầy thấy ở việc công sở ở ngay ở chùa mà biết bao nhiêu người đã đi chịu đựng rất là dài, rất là lâu, mà tới lúc mà sắp được tới nơi rồi mà quyết định bỏ cuộc. The nature of death of patience is that if you're willing to put up a little bit more, just a little bit more, you will get what you want. It will be success, as Shana talked about, and the success comes with peace. Okay? Peace is a bigger picture. Okay? This is the reverse side of success. Peace is that you do not engage in fighting. You do not engage in destructive behavior. That's getting things. That's avoiding destruction. Can you see that? Only this is more like a female, like yin side, they can see that. The yang, they only see, the young people, they see the winning, the wars, the things. But the yin side is that, well, patience is that you avoid destruction. Does it make sense to you? No? Yes or no? Cái nhẫn nó có hai khía cạnh. Nhẫn mà nó đem tới sự thành công có nghĩa là mình đạt được cái độ mới, đạt cái đà, làm được cái đại sự. Để quý vị quên là cái nhẫn về phía mà âm là mình tránh cái sự đổ bể. Đó là một thành công nữa. Success can also be defined in terms of avoiding destruction, avoiding failures. Agree? That's patience. You cannot be patient. You cannot achieve peace without patience. Không thể nào có hòa bình nếu như không có cái sự kiên nhẫn. Question? Yes. Patience requires wisdom and also will develop wisdom as well. It's a two-pronged process. First of all, you require wisdom to learn to be patient, and also by being patient and enduring a little bit more than what you can than before, actually you have more wisdom, you become wiser. Cái nhận nó là cần cái trí huệ mới nhận được. Sau khi những khi quý vị nhận được rồi như vậy thì trí huệ quý vị sẽ được phát triển thêm nữa. Nó dễ sợ như vậy. Wisdom cannot be developed unless you are patient. Cái nhận nó quý vị không thể nào mở trí huệ trừ khi quý vị nhẫn chịu. There's only one way to develop wisdom is by patience. Cách duy nhất mà phát triển trí huệ là bằng cách nhẫn chịu. You endure in Chan, we teach you to endure the leg pain. Chuyện trong truyền tống chúng ta dạy cái vị nhẫn chịu cái đau nhất của cái chân, của cái lưng, của cái eo, của cái vai. Okay? You endure the discomfort from your legs, from your back, from your upper torso, from your neck.
In doing that, the wisdom unfolds. Khi mà làm như vậy, that's proven, it's well proven, it's a well known fact in meditation, Chan meditation. Thiền tông ra rõ ràng như vậy đó. Okay, including the big picture, you will unfold your biggest enlightenment through patience. You can become enlightened. Ngay cái giác ngộ nó cần cái nhận. Enlightenment is attained by being increasingly more patient. Cái giác ngộ này nó bắt buộc quý vị phải từ từ càng kiên nhẫn thêm mới tới được cái giác ngộ. Okay? That's the proper Chan meditation. Cái đó là chánh pháp. If you go to a meditation teacher, tới một cái thầy dạy thiền, and he says, teacher, I've been meditating so long, I see nothing. All I hear is, I see a lot of leg pains and a lot of promises from you. Okay, a lot of nice talks, nice words, and success stories from others, but I don't see anything for myself. It's not working for me. Okay, người ta nói thầy nói giảng nó thiền ngon lành lắm, nhưng thầy nói là học trò thầy thành công rồi, người ta có tiến bộ này nọ, mà tôi làm hoài tôi làm không được. Okay. No. The teacher's job is to instruct you to be a little bit more patient. That's all. Cái người mà dạy pháp đúng là khuyên con nên chịu nhận thêm một tí nữa. Okay? Back in China, there's a story of Cao Cao, China, những chuyện Tào Tháo đó. Okay? He led his army to war. Đời xưa có ông tề tướng Tào Tháo đó, ông dẫn lính đi chinh phục. And they were losing the battle, so they were on the retreat. Đánh bị thua, phải bỏ chạy, so they ran. They were on the retreat, and they lost all their food and drink. Tức mà bỏ chạy như vậy, bỏ mất tất mấy cái lương thực với đồ uống. And they happened to be in a desert area, in the area where there's no water at all. Okay? Thì trong cái vùng đó nó không có nước này. And his soldiers are so thirsty. Lính nó khát quá. Okay? You heard that famous story, right? Yeah. So his general says, Your Highness, the soldiers are about to give up. They're so thirsty, they can't march anymore. Mấy ông tướng nó báo Tào Tháo nó là lính nó sắp bỏ cuộc rồi, tại vì nó khát quá, nó chịu không nổi nữa. Okay. And Tào Tháo said, but we can't give up. We're so close. We're so close back to our territory. Cho nên mình sắp, ông Tào Tháo nói mình sắp thoát rồi, mình sắp trở về cái nước của mình rồi. You can just be more patient. Okay? Cho nó cho bé chịu đựng thêm tí nữa. They say no, we can't take it anymore. Lính nó chịu không nổi nữa. So Tào Tháo, what did he do? In order to make them more patient, Tào Tháo làm gì để tụi nó kiên nhẫn thêm? He says, just hang in a little bit longer. That's it, we're almost there. So the soldiers said, no, we can't make it. It's just too much. We don't trust you anymore. We're just too tired. Okay? So what did Cao Cao do? He said, don't worry. I know this territory. Okay? Just ahead of us, not too far, there is an orchard of plums. And you can have all the plums you want.
thì ông mới nói, Tào Tháo nói là không sao, đừng lo, trước đây này, gần đây này, phía trước này có một cái vườn mận, tới đó và chuẩn bị tha hồ mà ăn mận. So he soldier heard there's some plums ahead of a plantation of plums ahead right there. They're all salivating. So wow, I can't wait to have put my fingers on some plums. Some sour plums, and they're all salivating. Nghe nó có vườn mận, lính ai cũng mừng vậy sợ, ai cũng chảy nước miếng hết. So they kept on marching and marching. Okay, and that's how they march out of the territory back to their ranks, because they're anticipating the plums. Okay. So that's how Cao Cao, the general Cao Cao, got his people to be more patient. Okay. Thành nên Tào Tháo, ông thầy, ông tướng rất giỏi như vậy đó. Ông dùng cái trí để khiến lính của ông biết kiên nhẫn hơn. Because if he did not teach his soldiers to be more patient, he would have lost the entire army. Okay? Nếu không làm như vậy được là sẽ thua đại sự luôn. You see that? So the good teachers are the one that encourages you not to give up and keep going. Okay? Cái ông thầy dạy là phải khuyến khích quý vị tiếp tục, đừng có bỏ cuộc. Đó là bài nhẫn. Okay? If you continue to patiently endure a little bit more, a little bit more, a little bit more, you will get there. That's all there is to it. Cứ tiếp tục nhẫn thêm một tí nữa, nhẫn thêm một tí nữa, tự động nó sẽ tới. Okay? Question? Ai thắc mắc gì không? Yes? No question. Okay. Also today we started teaching people how to bow meditation. Ngày nay mình bắt đầu làm cái thiền lại. Any feedback, any comments? Có ai có phát biểu ý kiến hay là có cái đề nghị gì không? Yes? How do you, the rope is really long. Mm-hmm. How do you avoid this getting to your feet? You learn how to bow with long ropes naturally. Or you just have to do a lot? You do a lot and you figure it out. Okay. Cái áo đen nó dài quá, lúc mình lạy xuống nó cái lùm thùm, thì nói cái áo đen nó lùm thùm như vậy, từ từ sẽ hiểu cái động cách mà khỏi mà lạy được như thường. Okay. You have the black rope. We monks also have our sash outside as well. It's one more thing that we need to learn to deal with. It's easily done. Okay. Tập từ từ sẽ được. Yes? Anyone else? Yes. Every time I bow for a while, and I feel good. Right after it's for sleepy, because I realize it seems like something's adjusting my body energy, which is very good after bow. This is beyond me anyway. I just guess. I didn't know that until I read something in the internet about this. When body energy is just more positive, you fall asleep for a while, or feel sleepy for a while. Short while. And after that, it's more energy, more positive energy. Đó là sau khi mà lạy xong ông có hơi bị buồn ngủ một tiếng, rồi sau buồn ngủ tí xíu thôi, bộ những cái sức nó tăng lên. That's normal. Okay? Yeah.
Thì hôm nay nghe lại 2 tiếng thạo quá thì xong mai lên lại sau bữa ra thấy nó thanh tịnh quá thì còn tốt hơn thiền nữa. Last night she heard that I would ask people to bow for 2 hours, and she was so frightened. She said, so she negotiated, and this morning she bowed for 2 hours, and she felt so good. It felt so peaceful, so pleasant. And she says, it's even better than chant. That's what she says. Can you tell that she got a lot out of bowing? Her posture improved. Quý vị để ý không? Cái bà con ngưng ngày này, cái thế bà nó vững, nó thẳng. You notice that? She walks more erect nowadays. Today, ngày hôm nay đi bước nó thẳng. Am I correct? Or is this my imagination? 对不对？入境，你看得到吗？是他的 posture is 比以前直的，对不对？ Because what happened is that when you meditate, okay, when you meditate, khi đi ngồi thiền đó, you store your energy right here in your tummy, sẽ bị tụ khí ở trong bụng mình. Okay, that's the first thing that happens, and then it pushes itself up on the spine, rồi bắt đầu nó thốc lên. And that's why naturally you sit for a while, you meditate for a while, naturally your posture will improve. Bởi vậy khi quý vị ngồi thiền mà đủ lâu rồi tự động cái lưng nó sẽ thẳng. Naturally you will straighten yourself up. Tự động khí nó sung rồi, nó đầy đủ rồi, tự động người mình nó thẳng. What happens is that if your chi is full in your tummy, then the whole body is erect. Okay? So far, so good? She looks very different today. Who? Shanti. Shanti? He looks different every single day. Today is different. Yes. Beautiful. Yes. Okay, so far, so good? You see that? This is what Chan does. Cái đi ngồi thiền, tọa thiền, là cái khí nó sẽ thốc lên. Okay? But it takes a while though. It takes a while before that happens. Để như vậy nó có một thời gian nó bắt đầu nó xảy ra. It takes a while because you need to build up here, down here first. You need to build it so full. And then it naturally when it's full, it bubbles out. Cái bụng mình khi mà nó đầy, bụng mình nó đầy khí rồi, nó bắt đầu mới đẩy lên được. So it takes a while. So far so good? Bowing is different. Lạy thì nó khác. When you bow, that motion of bowing is actually making your chi flow from your navel, from your tummy, from your midsection up and throughout your so that's why there is a natural forcing of the chi to straighten things out because of the bowing motion. Và khi mình lại như vậy là một cái thế luyện để nó thốc cái khí nó chạy khắp cái người này trong đợi. Okay, so the inherent process of bowing is actually making your chi flow. Whereas when you meditate, you sit and meditate, and you have to wait until it's full. Does it make sense to you? Is it clear? There's two different processes. Hai cái phương pháp nó khác nhau. Một cái là mình ngồi mình đợi để nó đầy nó mới đẩy lên. Còn cái kia là lúc mình uống người như vậy tự động, cái khí nó sẽ chạy khắp tất cả cái người. So what happens is a bowel motion is inherent in the process where you distribute the chi throughout the body immediately. And because of that, your posture improves. Tự động cái thân mình nó thẳng lên lập tức.
For example, he walks more straight, he sits more straight. Very perceptive, Shana. Okay? His is much more clear when he sits. Her is more clear when she walks. Because this woman here, being a Vietnamese woman, Chinese woman, they used to being like sneaking by and not being noticed. Why are you nodding your head like that? Sure. It's true? Oh, it's so terrible. I was afraid when I talk like this. People say, my God, Master is so anti-women. Well, it's a hard generation to like, for our age. For Asian culture, we want to... Shana, can I explain it this way for you? The typical Asian woman is like that. In my generation? Mm-hmm. So for women of their generation, they tend to sneak by, not draw attention themselves. And because of that, they don't walk straight. You notice that? They don't walk straight. Because walking straight is me. Pay attention to me. Cái thế hệ của bà con nhân này, cái đời của Hòa, thế hệ Hòa là phù tùng cái người đàn ông. Thành ra không muốn người ta chú ý tới mình. Thành ra đi đâu cũng lù đi cong cong như vậy nè. Để ý không? Ai cũng đi cong như vậy nè. Đàn ông đi thẳng, để hàng tại vì chú tới tôi là chủ. Rồi đàn bà đi hơi cong như vậy. Ngày nay con nhân khi mà lại rồi người đi thẳng như người đàn ông vậy đó. Thầy thấy ngay lập tức à. So I noticed today after bowing, after she bowed, I noticed she walked straight. I said, aha. She cheated too. She said this morning she started bowing. She wouldn't touch her forehead to the ground because no one knows. And then she says, "Wait a minute, something is missing." So she started touching the forehead to the ground, and she realized it's like a different process. As if she let go of something. You know what she's letting go? The ego. Đùng cái đầu này mới đó cái ngã mới xả ra, mới mất rồi. Yeah, the ego. Okay. The bowing Dharma is incredible. Cái pháp lạy là hay dễ sợ lắm. Okay. You know the Shanding, like she noticed already. Shanding sits more straight than normal. Để ý thấy cái ông này ngồi lưng nó thẳng hơn này. Okay. Yin is back to her normal sitting posture because this is how she goes to fight. Cái bà này bà ngồi như vậy để bà sẵn sàng. You know like before you spring you need to coil. That's her posture. It's not laziness. It's like I'm getting ready to jump at you. Cái bà này mà ngồi á, mấy cái thói nó lộ ra hết. This is all habit energy. Bà ngồi, bà khùng xuống như vậy không phải là tại vì lười, mà khùng xuống như vậy tại vì đang cong lại để trước khi mà bắn ra, sắp đấu tới nơi đó. You see? The force, think forward, like a lion, như con sư tử, cong xuống, không đúng ra. That's just the Sura nature. Cái máu Atula nó lộ ra như vậy luôn nữa. See now how she disguised it. Bây giờ cái bà này gian lắm. Bây giờ bà giấu. She go like this. Oh, me? You understand that? That's why I look at her and say, oh, no, I don't want to look at this.
Không chỉ về tụi mình không biết cái nào hay cái gì vậy mình không có biết nữa. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? 老师昨晚我是静静的，我本来不想去拜，不想拜，对呀，我知道。也不讲。那么等到上床睡觉的时候，我就觉得说还是要拜。那今早5点的时候，我们2个就一起出来，然后就看到那个葡萄牙的那个男孩子啊，他比我们先一步，那我们3个。他那个跟我们2个，他就去，我们就跟他们，没有同一个方向。那么拜的时候，那个脚步的时候也不完整，不知道是怎么3步怎么算。我算那个跳舞的那个步，1、2、3，然后才跪下去。那么有的是说1、2、3那个拉上来就不算。所以我们说不用紧的，等明天问老师了。那我们就跪下去，一直拜，我就拜得很慢，我的脚步也比较短。那么他是先了，我就在后面。那么一直拜到看起来大概1个钟头又10分钟。那么今天整整一天呢，那个脚底啊，有一股阳气，一直走到那个脚底。对。And she says for her, she was last night after the talk, my talk about my teaching about how to bowing technique, she wasn't impressed. She said, I'm not going to bow. So at night she thought about it, she decided to bow in the morning. So she and Goyin went out and she was beat by that young Portuguese guy. And then she started bowing, there's all kinds of questions here and there, but they started bowing, and pretty soon over an hour passed by. Just like that. And she says today, she has this cool energy going all the way down to her feet. She feels cool. You see, the chi is so strong, flows throughout your body because of the bowing technique. Cái này đó nó khiến cái khí nó thông dễ sợ, thông cái đầu ấy, từ đầu đến đỉnh đầu, from the top of your head all the way down to your toes. It's a wonderful, wonderful Dharma. Cái pháp nó rất là tuyệt vời. Nó khiến cái khí nó thốc lè dễ sợ. And she said in the end, towards the second hour, she felt like the body heating up, and then she felt warm, and then she felt very, very good, very healthy. The bowing is an expedient that we teach to the people that don't have the inclination to do sitting meditation. Pháp này là một cái pháp mà rất đặc biệt mà dạy cho những cái người mà không có căn cơ ngồi thiền nhiều. Okay? Yes. I had a real story about how powerful Bao is. My little people, Sure, you're going to share. Okay, this story is about a Tibetan Lama, the monk, and he's not a famous one. Okay, but what he did every day is bow Putara Palace, the Palace Putara Palace Putara. For many years, he do the same thing. Yeah. Bow around. Okay, nobody noticed him, nobody paid attention, he just do it. But one day, what happened is, among those people, a lot of visitors or something, one woman carry a children, a baby, comes and cries, say his baby is dying, and no doctor can solve problems, something like that, right? Meanwhile, there's one Chan master stand by. I say, you can ask this Lama help you. And then she go call the Lama say, why you call me? I'm busy like a meditation, something like that. He only do that kind of meditation, just bow around the palace. Yeah. I said, this man say you can cure my child. Then he asked the Chan master,
how can I cure? The Chan master said, just touch your hand to the baby head. And he has doubt, he just did, and the baby crying and comes alive. Now he all of a sudden become famous. Everybody get a problem, get sick. Chan master is Dharma for problem. Oh, this Chan master said, that's miserable. He made for him, and he cannot bow anymore because everybody get sick and cannot solve problem and go ask this Dharma. Yeah. Because when he does it, he loses chi. Yeah. Yeah, he's going out to the baby. But he didn't mean anything. He just touched it automatically. Yeah, because the chi is like this. Okay. The chi goes out. But it's a good story. It's a good story. It's just a sad ending because the guy that wasn't taught how to use it properly. That's all. Because that monk didn't teach him properly. You mean the Chan master? Yeah. Oh, okay. He should have come to a Chinese Chan master and then it would have been taught properly. Okay. This is not wise. Oh, not wise to reveal that energy. Okay. It's too technical. I want to more than I want to get into. But the story is very good. In fact, in the future, there are people that I would like to have them bow for 30 days straight. Trong tương lai, thầy sẽ cho những người học trò của thầy lại 30 ngày liên tiếp. That's the Dharma. Bow 30 days straight around the temple. Lại 30 ngày, tháng ngày lại thôi. Outside? All day, you bow. Go in say, which 30 days? You have to make, we have to have enough support so that these people can offload the work and then they can just do bowing all day. Take a break, go eat. That's it. Có ngày chỉ lạy thôi. Tới giờ ăn vào ăn thôi, thằng Ran giờ lại tiếp. Okay? For 30 days. No, not 15 hours. You bow from morning until dusk. That's all. At night you study. Lại buổi sáng từ chạng rạng sáng cho tới tối, xong rồi vào học làm chuyện khác. Thế ngày như so during daylight you bow for 30 days. Okay? And this is why I charge money. What? We have that special training for you. You see, you have to wait until I arrange for that. It's a very, very special Dharma. You bow all day. Great things happen. Could be like, I showed you today, 2 hours, less than 2 hours, these people, they have such great results already. Quý vị thấy không? Ngày nay thầy chứng minh cho quý vị thấy, lại mới dưới khoảng 2 tiếng đồng hồ, quý vị đủ cái cảnh giới. Yeah. She feels good, she cannot meditate and feel that good, that quickly. Thiền thế nào mà nó lẹ như vậy được? Cái bà nào cái khí nó chạy từ đầu tới chân, from top to the bottom, from the feet, she doesn't have that experience. Okay? Lại mới tiếng đồng hồ được như vậy nha. 2 tiếng đồng hồ còn đổi người nó gì? Cái thế nó đổi nha. This guy, see, the people change so quickly within a short bowing period. If they bow for the entire day, for 30 days, whew. Okay? We have a lot of stuff. I'm just not teaching you yet. I'm just doing like a concept car. Right now it's an auto show.
in Detroit. So we present concept cars to impress people, okay, and get sponsors, get new orders. But there are a lot of things that are, the bowing thing is so powerful. Cái pháp lạy nó rất là tuyệt vời. Okay, why is that? Because I studied on what happened to the bowing students from Master Sri. Tại sao thầy biết? Tại thầy quan sát cái quá trình của tam bộ nhất bái của đệ tử Ngài Thiên Huấn. Thầy biết. Okay? And that's the story you talk about, the Lama bowing around his temple. That's because he receives no instruction. He has the improper, not the best technique. Oh. Plus, he doesn't know you have the proper instruction what he's supposed to do when he bows. So that's why he keep on bowing year after year after year after year, and someday, whoop, he got. So if with the proper technique, you get there a lot quicker. Đó, cái ông la mấy người khác ta không biết lạy, thành ta lạy năm này qua năm nọ, kết quả rất là ít. Còn mình lạy mà đúng một cái, see the proper technique, see how quickly these old women, how quickly they got. These are the hardest women to teach in the temple. You know that? You don't touch them. They do their own things. You can talk all you want. The master can say anything he wants, but we do our own things. now she wants to bow at 4 now. This woman is crazy. She does her own things. Last night she said, "Can we bow inside? Can we bow cushions? Why do you force us out to go out there? I don't like it." Tối hôm qua thì cãi lộn với thầy. You remember how she negotiated with me, haggled with me? Huh? And now she said now she wants to start at 4. Bây tối nay đòi ngày mai bắt đầu 4 giờ thay vì 5 giờ. You know that with these women, they go to these other temples and go bow. That's how they got the instruction. Tới mấy chùa khác đi lại đúng không? Tôi nói đi lại đi. They tell them go bow. That's it. No instructions. Last night I said, this is what you do. Rồi qua tôi chỉ rõ ràng như vậy, kết quả ngay, tôi thấy kết quả ngay lập tức. Chạy ra rồi này kia chưa có ai ra lại hết, chưa chạy ra là hết nửa tiếng. Cái sau đó là không tự mà ai sớm trước, thấy trước lại trước đó. Rồi lại là cỡ cho mình thích nó ra một đòn ra lại nó hay lắm, thấy vui lắm, thấy nó thoải mái lắm. So they went out and they saw no one, so they walked in and they came out again, checked, no one, still no one, so they walked in, so they lost half an hour checking in and checking out. And then finally, well, we're going to go ourselves anyway. We're not going to wait for all these high level Chan practitioners. Okay, oh well. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Chan is very wide. You don't understand. So many forms of doing Chan. Yes. The energy, does it flow differently for just men and women, or just? No, it's the same. Yeah. You guys react differently, but it flows the same. Khí trai đàn ông đàn bà nó khác nhau, cho nên thấy nó giống nhau, không khác nhau. Anything else? Yes, sir. Was wondering, when you're bowing, you're thinking too much about protecting yourself. Isn't that kind of more you're thinking about yourself as opposed to just bowing and kind of letting go? You told us to sort of be careful of the power. Come down to the knees And this is your sickness. You have to be told exactly what happened. I told you
as a the first set of instructions. From there, you figure it out. Yeah, I found it more, I found it better not to try to lift my head up, but just to relax when I go. That's how, and that's just more pressure on my head for that. You see, you have to grow up. I tell you that it's a general principle behind it, not it has to be this way. Do you understand that? You looking for specific instructions, A, B, C, D, E, like a recipe, like a scientific formula. There's no such a thing in cultivation. I give you a spirit behind it. And if you do it with that spirit, you're like, oh wow, this is what he means by that. You're supposed to figure out why I tell you so. No, I'm not supposed to tell you, give you the entire recipe. You figure out the rest of the recipe. Do you understand that? No one's going to give you the entire recipe. You have to change your thinking. There's no such thing. You are so blessed. I give you the principle behind it. People would spend years bowing, like that Dharma thing, bowing. He still doesn't understand how to bow. But that he got plenty of results already. If you understand the principles, then you bow even a shorter, you get much bigger results in a short span. And you get a bigger picture immediately. You have to grow up. There's no recipe. There's a nomenon behind I'm giving you. That's wisdom. People without a nomenon, they spend years doing this, lifetime after lifetime. They still don't get it. Grow up. You're supposed to figure out the truth. I give you the nomenon, you're supposed to figure out the phenomenon. Do you know that's what a teacher is supposed to do? I only teach you the nomenon. I don't teach a phenomenon because it's your problem, not mine. No one ever gave me the phenomenon. No one ever gave me the nomenon even. No one ever taught me anything. I figure it out. I don't observe people do this, do that. And I say, wow, why? I learned from the Taoists. I learned from the Tibetan. I learned from the Vietnamese. I learned from the Zen. I learned from everyone. Why is it do the Tibetan do like this? Why is it the Christian do it like this? That's all you have. No one's going to explain to you. You figure it out. Grow up. You expect to be spoon-fed. It's not possible. This is not academia. This is not sciences. Dạy mà trước giờ dạy cái gì phải nói từng bước ông mới chịu làm. Mà nói mà nó trật một tí là ông ngồi suy nghĩ tại sao làm như vậy. Không hiểu gì hết á. Cái người dạy cái lời dạy ấy, là dạy cái lý, không phải dạy sự.你教人家的时候，你要教我的方式就是教你的。这个理是什么？我不叫事，对不对？因为是你不可以叫事，không thể nào dạy cái sự được hết á.
这个这个事是太多了，没有时间，không đủ thời giờ mà dạy cái sự. Cái lý là làm cho hiểu được cái sự này, làm cho cái okay. Quý vị biết không, biết bao nhiêu người ta tu cả đời cả kiếp không bao giờ thấy được cái sự, không thấy được cái lý. 很多人呢，他们修行的时候，很多生世所跳的，所修行的，他们还不懂这个理是什么。你问自己，你的理是什么？还不懂你的理是什么？很危险的，对不对？như cái ông này, ông đạo giáo, ông tu nhưng mà cả đời ông tu, ông tin tưởng ông tu, đâu có không đúng cái lý, cái phí cuộc đời của mình. Chỉ học làm voi, học làm trâu, học làm bò không, đó là cái sự, không phải là cái lý. Dạy tầm bậy, phải không? Cái mà cái trí huệ là thấy được cái lý, đâu phải là cái sự là sau này thôi. Cái muốn dạy phải dạy người ta cái lý, không phải được cái sự được, cái sự là vô nghề. Ông thầy dốt còn chưa hiểu được cái lý mới dạy cái sự. Ông thầy phải dạy cái lý để học trò nó thấy được cái sự. The teachers are supposed to teach the principles, not the phenomenon. Any questions? Thắc mắc gì khác không? And the people wisdom, they look at the phenomenon, how they bow. Oh, that's how you bow. They understand the principles behind it right away. Cái người mà có trí huệ nhìn những cách quý vị làm, tôi biết ngay cái lý quý vị là cái gì ngay lập tức. Cái lý mới là khó. It's so much more difficult to see the principles. It requires wisdom. Phải có cái trí huệ mới thấy được cái đó. Okay, that's why you said your martial arts teacher, when he practices knowing and see it, because he does not allow people to observe the manifestation, the phenomenon. The other masters, martial art masters, look at that, they can figure out what his principle behind it doing that. That's why he hides it. Not from you, from the other masters. You see? They don't allow you to see those things. Yes. Anyone else? Yes, sir. I may say something maybe wrong, but I just guess, okay. The bow humble down, right? Yeah. The ego. I see the same principle as, if I hope I don't say wrong, same similar principle as Shiragama mantra. The word is always Namo, like Namo Satanto, like or many Namos. Mm-hmm. It's also humble down, right?
humble. Am I right? Not quite. It's not the same. Okay. It's not the same. Only the bowing Dharma is very special in that it is directly antidote to your ego, which a chant isn't. You sit there, your ego grows stronger. But the first thing happens when you meditate, the ego becomes stronger. Okay? And then only when you get to advanced level in chant, that's when you learn to control your ego. This is why externalists like you, the externalists, the more they practice, the bigger the ego. It's much harder now for them to extricate themselves because the soul becomes so much more confident in themselves, in their abilities. This is why it's so dangerous. The problem with meditation is it makes your ego bigger. Cái thiền nó làm cái ngã bên người nó càng lớn, còn cái lầy nó càng ngày ngã nó càng xuống. Whereas you bow is a direct antidote for that. Lầy là nó gạt cái ngã nó thấp xuống. And also it has something to do with sexual desire as well. Okay? So each Dharma is different. Thầy nói là những bên ngoài đạo người ta tu, người ta càng ngày ta càng tu, cái ngã càng lớn. Tại vì lúc đầu lúc quá trình tu, cái ngã nó phải lớn trước cái đã, rồi từ ông thầy sẽ soạn để mà dẹp cái ngã. Khi trình độ cao rồi phải dẹp cái ngã. Như thế bắt đầu thầy dạy con là bắt đầu là lạy này nọ, đó là tại vì không lo cái chuyện đó, bữa nào là nói nghe lời nữa, là dạy là đi tuột luộc luôn. You see that? At the initial level, you know, like these people, they're so low that it doesn't matter. The ego is meaningless because they can't do much damage. When you get to higher level, where you're able to have special abilities, you're so strong that it's more difficult to move you, and that's when it becomes dangerous. This is why the externalists, you know, the Hindus and the yogis and so on, you know, they go off on a tangent. They talk about things they see. They think they see, they understand. But what they understand and see is so far from the principles. Yeah, it's very difficult to adjust. They lost. And they're so sure they know what they're talking about. This is the danger of not getting the proper principles. They don't have it. Okay? All of you are scheming, all of you are saying, I want to get this out of chant, I want to get that out of chant. That's low level, yeah, it's okay. But at a high level, you need the proper training, the proper guidance. Okay, it's not otherwise you run into a lot of problems when you get higher. So the average person don't need to be alarmed. You go to meditation classes and so on, it's a good thing. It's a very good thing. But when you reach a certain level, you need the proper teacher, because you can go much further. You get much greater results with the proper guidance. Okay? All right.
Okay, we can stop here unless you have any questions. Không ai có thắc mắc gì thì mình ngừng lại ở đấy. And go back to meditation. All right. Any questions? Any final questions or comments? Sao? She Jean has a question right away. Tùy cái nguyện của họ, tùy cái nguyện của họ, tùy cái nguyện của họ. Chà, như ngài thật ngài lại là ngài cái nguyện ngài này giúp hòa bình thế giới. Ông này thì không biết cái nguyện ông là cái gì. The question she has is a really good question. She says the bowing thing, that bowing Vietnamese monk who bowed in Vietnam recently and who finished his bowing pilgrimage recently, last year. Would that be helpful to the country? And I said it depends on his vows. For example, when Master Heng Shuo did a bowing pilgrimage from Los Angeles to the city 10,000 Buddhas, took him 2.5 years. Lúc mà ngài Hằng Thật mà ngài lại tam bộ giác bái từ Los Angeles cho tới Vạn Hội Thành đó, tốn 2 năm rưỡi lại mới xong. And his vow was to, his purpose was to pray for world peace and atone for his offenses. Hồi đó là làm lại như vậy để cầu cho hòa bình thế giới và giảm bớt cái nghiệp chướng của mình. You see, when he has such a vast vow, khi mà cái nguyện nó lớn như vậy đó, okay, he needed a lot of help. Đúng như vậy, cái nguyện lớn như vậy thì ông sư phụ cũng phải giúp đỡ. Because each step along the way, there's he has encountered a lot of problems depending on the range of the obstruction you're going to have. So with such vast vows, he will encounter a lot more obstruction and smaller vow. For example, you say, I bow in order to bring peace to my country. Nếu như mình nói mình lại như vậy để mình đem lại cái hòa bình, cái an lạc tới cái quốc gia mình, thì cái cái nguyện đó nó nhỏ hơn là hòa bình của thế giới. You see the big difference? Peace of one country versus peace of the whole world. It's very different. Okay, and therefore, the obstructions are a lot smaller. Thành cái nguyện vọng cái người mà cầu cho nước mình thôi, cái cản trở nó, nghiệp chướng nó ít hơn nhiều. Okay, let's have to pay attention. Cái đó nó quan trọng cho đó. That's why what Master Heng Shuo did is very very big. Thành bởi cái phước của ngài Tiến Hóa tạo ra qua ngài Hằng Thật đó là nó đại phước. To the point where he put his life at risk. Mình nguy hiểm tánh mạng của mình. It's very dangerous. Okay, you don't realize it. Every time you pass through, the world is carved out by territories. Quý vị biết không? Cái thế giới này nó có từng cái lãnh vực. No differently than you have something called Korea or Vietnam or China and Japan or Mexico. Okay? Không khác gì có những quốc gia, nước Mỹ, nước Tàu, nước Đại Hàn, nước Nhật Bản. So when you pass through the territories, you need to have their permission. Correct. Thành mỗi lần quý vị đi ngang qua quốc gia ta là phải được người ta cho phép là đi qua được. Same thing when you bow pilgrimages. From here, Los Angeles to city 10,000 Buddhas, you go through so many territories. Some are friendly to you, some are very unfriendly to you. Thì qua biết bao những cái khu vực,
nhiều cái khu vực nó thân thiện với mình, tại nó có duyên trước rồi. Có những cái khu vực nó rất là chống mình. So you have a lot of problems. Okay, there are sections where we go through where actually they line up along the road. Có những cái vùng mà nó thân thiện mình, nó đứng nó sắp hàng ngoài đường này. Just like the President Clinton coming to China and the Philippines, they have children standing along the road with the flags and American flags. Exact same thing. Okay, so and then you have to go through territories where they're anti-American. They shoot at you. Rồi có những vùng nó chống mình, nó kỳ mình, là phải đánh lộn với nó. So you need to protect them. You need to have protection. So it's very, very difficult. It's a lot more involved than you think. Thành nó phiền phức dễ sợ. You're risking your life, actually. When you do that, you travel out there and you go into an enemy territory, they are after you. Because now you belong, like you go to North Korea now, trending. They have their own rules and regulations. Như quý vị vào cái Bắc Hàn, nó muốn làm gì mà nó làm, mà nó không cần biết. Nó tùy theo cái chỗ, nó nguy hiểm lắm. It's very dangerous. Đi một tháng cầu ra đường ghét, đi qua tới sông Hồng, đi tới đó này một tháng. Mỗi lần đi theo đi một tháng, đi bộ. Mà phải có giấy phép rồi đàng hoàng, đi tới đâu có cảnh sát rồi nó bảo vệ hết. Nó bây giờ đó ngày xưa chắc là không có gì đó. Thế sau này cái người này lại để đi cầu thế giới hòa bình. Cái thầy ở Hollywood á, nó mới xin giấy tờ rồi cho cái ông này đi. Đi đúng một tháng thôi đó, đi bộ. Một tháng sao lẹ dữ vậy? Sao đi lẹ dữ vậy? Đi bộ vui. Không có lại, đi bộ thôi. Đi bộ thôi. Đi cái ông này ổng không ăn ghét đâu. Đi tiên phong. Mà đi đường vậy đó ha. Người ta cũng tốt lắm. Người ta cũng nhiều người này kia mà nghĩ đó. Nó cũng hỏi thăm rồi đó. Đi ngoài đường gì đó báo chí lại chụp hình rồi đăng báo lên. Nó dễ, chứ còn đi lại nó phiền. Lại nó phiền lắm, phải đụng chạm nhiều lắm. Like for example, Master Engshu went to areas where he encountered forest fire. There's a fire. Nhiều khi gặp rừng nó cháy, đi bộ đi qua cái rừng nó đang cháy, dễ sợ, có những cái dễ sợ lắm. Đủ thứ vấn đề, đủ. Okay. 意思就是说，我们在拜拜的时候，我们要不要许愿？要不要许愿？许愿是什么意思？ Make a will or make a vow. 那第二个意思就是说，我们在拜的时候，是不是同时在拜我们自己的自信？ You're too complicated. You just bow to the Buddha. Okay? Don't seek. This is a chant. Don't seek. You just bow. Đừng có cầu. Lúc thời gian này tu mình chỉ lại thôi, lại Phật thôi. Đừng có cầu gì hết. Don't ask for anything. Okay? Just bow to the Buddha. Mấy bài phổ.很简单. Con cầu sao con lại xuống đó, con viết con chùa, con gì con kiến, con sâu, con gì ở đường tôi lại chả biết.
Okay. Tự nhiên cái hơi của mình lại mình tưởng tượng nó còn mình biết mình không đó thôi mình lại trả. Okay. Any other questions? What? What do you mean? Yeah, because of the concentration. Usually, without the instruction, it would take you about a long time before you figure it out. I assure you, most people who bow, who practice bowing, they don't understand that. I don't even get it. How do I know? They wear gloves. They wear knee pads. Okay? They avoid the heat. Người ta tu, ta lạy cả đời, người ta lạy năm này có năm nọ, ta đâu có hiểu cái phương pháp lạy đâu. Sao mình biết được? Tại vì họ mang găng này, họ mang đồ gối này, họ mang nón này. Nhưng điều nó lại nó mang cái đồ gối. Rồi bởi vậy nó cần cái mang đồ gối, thành cái cách dụng công nó trật một tí. Đúng rồi. Kiểu họ lại như vậy là họ lại theo cái tôn sùng, theo cái tín ngưỡng, theo cái lòng tin, phát cái lòng tin. Cái phương pháp nó khác. Phương pháp lại của mình đó là cái phương pháp để mà phát triển cái thiền. You see that the Tibetans, they bow differently than we do. We bow differently than the Tibetans, because the Tibetans, they bow straight, and therefore they need the knee pads, otherwise they can't make it. Okay? Knee pads and so on. And because their practice there, I looked at that, some Tibetan bowing on the road, accompanied by his sister, who pushed a cart along. Did you see that? I saw a clip right there. I said, oh, I see. This is why you're doing this. Because the way to do it is to express their faith, to deepen their faith. The purpose of that guy is to develop his faith. That's why he's bowing. And the faith, because of his faith, therefore, physically he needs to have a knee pad. Otherwise, the way they bow is very rough on the knees. There's no way the knees can make it. Okay? Cách họ lại như vậy á, nó sẽ trầy cái đầu gối chịu không nổi đâu. Thành phải mang cái đầu gối, che đầu gối lại. That's why they need it. Our practice is a chant. Cái cách lại mình là cách thiền. I'm teaching you the bowing as a chant practice. Okay? Thành cái thiền này, cái phương pháp mà thầy dạy cái gì là dạy để mà thiền. Okay? And that's only the first step. Đó là mới bước đầu thôi. My instruction gives you the first step there, and you're supposed to understand more the more you bow. Càng ngày càng lại sẽ càng hiểu tại sao thầy bắt cái gì làm như vậy. I'm not telling you everything. Thầy không dạy, thầy không nói hết đâu. Thầy nói sơ, thầy nói I only give you the framework. And you do it right, you're supposed to understand certain things. Nếu cái gì làm đúng sẽ hiểu. Làm trật là ráng mà chịu. Same thing with China handbook. I gave you a framework. You go execute accordingly, you're supposed to understand the next step of insight. Trong cái thiền, sách thiền vậy, thầy chỉ biên chừng đó thôi. Thì cái gì làm theo những cái lời dạy đó thì sẽ hiểu được cái phần thứ nhì. Okay? You have to earn it. You don't do it. No one is to do it. No one is to explain to you. Mà nếu không chịu làm thì không hiểu ráng mà chịu. Chứ không phải ai cũng đừng có ngồi đó mà đòi người ta đút cho mình ăn đâu. You can't sit there and expect to be spoon fed. You should be grateful that I allow you to see what the proper training technique is.
unless you train, you will not be able to understand why. Phải làm mới hiểu được. Không làm được không cách nào mà hiểu được. Ráng mà chịu. Compare that to you go to another teacher who teaches you all the wrong stuff. Rồi so sánh này, I'm not looking at anyone in particular. Okay? You know, they don't understand the principles and they teach you all the wrong stuff. You don't know how difficult it is to find the proper principles. Quý vị không biết đó. Tu mà nó trật cái lý đó, nó lạc đường ngay à. If you don't have the proper principles behind your practice, you're in big trouble. Yeah? Thầy hôm nói cái người tu á, giống cái ổ gắn đó mình cũng phải né, mình cũng không có đi tới là cái lý do mình sao thành. Tại mình đi tới như vậy á, nó sẽ bị hại. Mình đem cái hại tới cho nó. Như chẳng hạn như mình tới như vậy thì có người mà bảo vệ mình nó sẽ giết mấy con rắn đó. Hoặc con rắn nó giết mình, con rắn nó giết mình nó còn bị hại hơn nữa. Nó còn đọa thế nữa. Mình phải né. Thì mình đem cái hại tới người ta. Hoặc là người hộ pháp mà nó tới giết nó, hàng những người thấy thầy ông thầy sắp tới chỗ rắn này, nó xịt thuốc nó giết con rắn trước, con rắn nó bị chết, mình nó bị cái hại. Còn nếu mà mình tới đó mà không ai bảo vệ mình, nó cắn mình nó chết á, thì nó cắn người đang tu, rồi nó còn đọa hơn nữa. Đó là nhiều trường hợp khác nhau, như ta nợ, những cái ta không nợ, nó khó mà nói. Thì bên Tàu, mấy tổ Tàu cũng bị giết vậy đó. Hoàng đế giết này chứ đâu phải là riêng người ta đâu. Cái chuyện thường. Chết không chết là cái chuyện mỗi người cái duyên phần nó khác nhau. Tổ bị giết đều chứ không phải. Tổ Dharma bị giết chứ đâu có sống đâu. Bị nó giết chứ. He said, how come some patriarchs die and are killed? I said, is that a bad thing? I said, what's a bad thing? You live and die as part of life. What's the big deal? Huh? Don't you have to die eventually? Trước sau mình phải chết hả? I asked you, don't you have to die eventually? I don't know, you maybe live for a long time, but eventually you have to die too. No, still everybody die. Right? So what's the big deal? So she said, but now there are stories of patriarchs being killed. I said, so what? Patriarch getting killed is a commonplace thing. Cái ông tổ bị giết hoại à. For example, Bodhidharma was killed. Ngài Bodhidharma bị giết. You know that? Bodhidharma went to China. Ngài Bodhidharma tới qua bên Tàu truyền pháp. And he was poisoned 5 times. Ngài bị cái đầu độc 5 lần. 5 times. By whom? Có người nào? By his competitors, by những người cạnh tranh. The Taoists, yes, that's right. You knew it. Not me.
Not me. Your ancestors. This is why now the Taoists, when they practice Chan, they have a lot of problems. It's called karmic retribution. You didn't know that story? Let me tell you the story. When Bodhidharma went thằng Bì, lúc mà ngài qua bên kia là tụi ngoại đạo nó giết, nó đòi giết ngài, nhất là tụi đạo giáo nó đòi giết. Cái đầu độc 5 lần. Đúng rồi. So what happened is that the first people who wanted to harm him was the externalists, the competition. Lúc đầu mấy người tới hại ông là mấy cái người ngoại đạo. You know what? I didn't stop there. He became even more popular because they couldn't kill him. They poisoned him. They couldn't kill him. Đầu độc mà không chết. And then next what? You know who poisoned him next? Biết ai đầu độc ông tiếp không? The Buddhist monks. Oh yeah. Rồi sau mấy người độc tiếp ông tục quá độc ông là mấy người thầy người sư. Mấy người sư. The Buddhist monks, the known famous one, những người sư nổi tiếng không ạ? The famous monks who were practicing Vinaya, precept monks, mấy cái sư mà nổi tiếng mà dạy luật đó, là đầu độc nữa. There's a monk who practiced Bodhicitta, who practiced who explains sutras, một sư khác là giảng kinh, đầu độc không luôn nữa. They poisoned him. Not try to kill him, they poisoned him. I don't know that story. You have to talk to someone else. Okay? So what happened is the first 5 times he was poisoned. 5 lần đầu tiên là ông bị đầu độc. And he fixed himself. Bị độc như vậy, ông tự chữa cái độc. Okay? And he got well. Just different. My master, same thing. Ông ngài Trung Hoa cũng vậy, bị ta đầu độc. Master Sri Hoa is also poisoned. Yeah. That's why you don't want to be a patriarch. That's why I don't want to be a patriarch. I just want to be a low-life monk. Who did this? Who dared do that? Who knows? Who knows? Thầy đâu muốn làm tổ sư đâu, mình chỉ muốn làm thầy sư còn vàng được rồi. You know that? If you become a famous monk, that's what even a Dalai Lama had. You heard? Dalai Lama said that woman tried to poison me, tried to kill me. Remember that? You heard losing ngày Dalai Lama cũng nói người ta cố gắng đầu độc, đầu độc, chính phủ người Hoa đầu độc ổng. Dalai Lama even said the Korean government, I mean the Chinese government tried to poison Korea. Okay, I was wrong. Okay, but you see, he even says that the Chinese government is trying to poison him. He said it himself. He declared. Nãy ngài Đăng La cũng nói là chính phủ người Tàu đó cố ý đầu độc ổng. He said it himself. When you're a patriarch, everyone is trying to poison you. It's not just the Chinese. Everyone. Including the Tibetans. Ngay người Tây Tạng cũng đầu độc cũng nữa. Okay? That's life for a patriarch. How to believe that? What? For me, it's just hard to believe this. I'm not saying I don't believe. I just say it's hard for me to believe things can happen like this. This is a chanting the story of Bodhidharma. He was poisoned by these famous monks himself. Ngài Bodhidharma bị mấy cái vị sư kia nổi tiếng kia đầu độc đó nha. Đầu độc á, they actually poisoned him. Not a doubt.
And the sixth time, they poisoned 5 times. He healed himself. Đầu độc 5 lần, tự chữa lấy xong. The sixth time he says, my work is done here, so he allowed himself to die. Lần thứ 6, Ngài Bồ Đề Ma nói là bây giờ công việc tôi làm xong rồi. Ngài mới để không chữa. So he did not cure himself. That's why he died of poison. That's very similar to the story of Milarepa, the Tibetan one. The doctor, also Buddhist doctor, scholar, jealous of him because that one was number 1 in the local. So until Milarepa came, he became second to him. Yeah. Oh, but Milarepa knows this is poison to him. And he converted that guy, converted the doctor. Eventually, the doctor became famous teacher after this happened. And then he showed him some miracle, like he passed the poison to the door. The doctor said, if you can pass poison to me, I believe you. So you cannot take, he passed poison to the door. So you look at the door, pass the door smashed. So that's a kind of miracle. Yeah. Similar to his story. Yeah, the Bodhidharma, similar kind of story where actually he was able to undo the poison. One time he was a poison and he took the poison and he spit it out, and out came lots of snakes, poisonous snakes, because the poison made of poisonous snakes. Okay? So on the 6th time he decided it's time to go, so he allowed himself to die. Lần thứ 6 ông tự chết. So he knows everything. No, he said, I'm done. My work is done here. I don't need to be here anymore. You know, because what's next is the Koreans are coming. So and so he died. Mới chết. Okay, and then they buried him. Very, hỏa táng, xong rồi chôn ông. Okay, they buried him. Yeah, they buried him. And then later on, xong họ chôn ông. Sau này, later on, the ambassador to India was coming home. Thì sau này có một cái vị đại sứ đó ở bên Ấn Độ đó, đang trên con đường về. In a mountain, he saw Bodhidharma walking by very fast. Thì ông mới thấy ông Bodhidharma đi ngang rất là lẹ, holding one shoe in his hands. Rồi mới cầm một cái giày, only one shoe, barefooted, holding one shoe, chân đi chân không, mà cầm một cái giày ở tay thôi. This is famous. This is why this famous anecdote of Bodhidharma you guys should know about. Okay, so he walked by, so the ambassador said, "Great master, what are you doing here?" Tại ông đại sứ đó mới chặn lại nói, ơi đại sứ làm gì ở đây? He says, oh, I'm on my way back to India. Tôi nói tôi trở về quê hương tôi. And Bodhidharma looked at him and said, you know, your boss, he's tired of life. You better hurry back. Rồi ông Bodhidharma mới nói là, này, ông có biết không? Ông sếp của ông á, chán đời rồi. Về gấp đi. Hurry back. So that official, the ambassador, immediately went back to the capital city. Ông đại sứ đó, lật trở về lại kinh đô. He found out that the emperor died. Mới khám phá là ông hoàng đế chết. So he reported that thing, his encounter to the next emperor. Ông mới kể cái chuyện lại cho cái vị hoàng đế nối ngôi. And he said, is it possible? We pretty sure we buried him and we have given him a big ceremony and everything. Ông hoàng đế là, ủa sao có chuyện lạ vậy? Rõ ràng chúng tôi đã mở cử hành cái tang lễ rất là lớn lao, rồi xong rồi chôn ổng. So the next emperor
decided to open up the tomb, mới mở cái quả mật, quật cái mồ ra. And guess what he found? One shoe. The coffin is empty, only one shoe. Mở ra thấy cái gì? Con tài nó trống trơn, chỉ có một cái đôi chiếc giày trong đó thôi. Tiếng nó tùng á. And that's why the legend of Bodhidharma lives on. Bởi vậy người ta vẫn tin. People still believe, including the Taoists, to believe Bodhidharma is still alive. Mặc dầu như vậy, người ta tin là ngài Bodhidharma vẫn còn sống như thế. This is why some of the drawings you see Bodhidharma having one shoe, that kind of thing, because of this anecdote. Yeah. Right? Okay. Yes, ma'am. How old was he when he was there? When he went to China, he was in his 80s. He was 80 years old. 80 years old, he went to China. Lúc mà tới qua bên Tàu là 80 tuổi mới bắt đầu qua Tàu. And he sat facing the wall for 9 years. Rồi ngồi nơi tường Thiếu Lâm là 9 năm trời. He's pretty old dude. Là Ấn Độ một người giác ngộ rồi. Đầu để nhị tổ thôi. It's very fast. You don't realize how fast it is for him to teach the second patriarch in 9 years. It is incredibly fast. Yes, very, very fast. Quý vị không tưởng tượng nữa, ngài Bồ Đề Ma giỏi chừng nào đó. Dạy nhị tổ mà 9 năm là dạy xong. To train the second patriarch in 9 years is super, super fast. Nó lẹ không thể tưởng được. Giỏi, ông giỏi. Bodhidharma is so superior as a teacher. Giỏi quá đi. He's so superior. It's too fast. Giỏi quá. Lẹ quá đi. Yes. He's Indian, right? Yeah, he's Indian. So he was Indian, his age, and he already started to teach right away. Yeah. He speaks Chinese? No. Very little. Sign language mostly. And then he disappeared? He faced the wall for 9 years. 9 years. And the second patriarch kneeled behind him for 9 years. No bowing, no chant. Think about it. No instructions for 9 years. Quý vị tưởng tượng coi, ngài Bồ Đề Ma ngồi đó, quay qua tường đó 9 năm trời. Thế ngài nhị tổ đó quỳ ở sau lưng đó, 9 năm trời không nói một tiếng. No instructions for 9 years. He finally taught the second patriarch in 10-15 minutes, and he became enlightened. Rồi khi mà nói chuyện, quay lưng là nói chuyện với ngài nhị tổ đó, khoảng chừng 10-15 phút là ông đi giác ngộ. Giỏi thế sao? How incredible a teacher he is. Chỉ ổng qua Trung Quốc độ có một người thôi. Không độ 4 người tất cả. He taught, and he taught four people. 4 people obtained his Dharma. He transmitted his mind seal to 4 people. Ông truyền cái tâm ấn của 4 người. There were only 4 disciples who understood his Dharma. One of which is the second patriarch. Then tiếng nó tùng mà ta以信传信呢向4个人。第二组就是4人之一。He taught 3 months, 1 nun. You don't know how good it is. You know, quý vị biết dạy 3 người tăng giác ngộ, 1 người ni giác ngộ. One nun got enlightened. And she's Chinese, not even Korean. You know, discriminating. Isn't it incredible? Bodhidharma is just such a great teacher. Ngài Bồ Đề Ma giỏi dễ sợ luôn.
Now she claims it's the same area where she lives in. Isn't it incredible? And that's why in my eyes, Bodhidharma is one of the greatest Chan teachers. Bởi trong cái tâm thầy thì thán phục ngài Bodhidharma như thế, giỏi quá. This is a great teacher. And unfortunately, there's not enough stories of how he teaches his pupils. Để một cái chiếc đất lợi đó, còn lại là cái chắc ổng nghĩ ổng cho một cái chuyện đó là còn cái Trung Quốc đó, cái nước Trung Quốc đó chỉ có một số người tốt thôi, không có một cái ấn tượng với mình, nó để là cái lịch sử này cái không có tốt được toàn vẹn hơn mình. Yeah, cái đáng tiếc là không có ít người biên sách mình là Bodhidharma, thành ra mình thấy được cách dạy ông. That's why I regret not being able to have a lot of stuff on Bodhidharma and more stories on Bodhidharma, how he taught his disciples, so that I see we can try to figure out how he teaches, because it's incredible. I just saw the results he produces. It's incredible. Yes. What he did for China, for the Chan school in China is incredible. That's why he's a great Bodhisattva in my eyes, because he's in charge of making sure he transmits the Chan, the essence to China. That's why he has to really master it. No two ways about it. Thầy tin là ngài Thiện Bodhidharma là thông đạt được cái pháp thiền tinh thông không thể tưởng được. Nó truyền qua Trung Quốc, cái thiền tông của Trung Quốc nó cao vậy sao? This is why the Chan school in China is so advanced. So advanced. Có nhưng đều mình không biết rõ. Question she has is, what about the Chan school in India? I'm sure it has. It's there. I'm not sure. I don't know much about it because my learning is from the Chinese. Thầy không biết là thầy học cái thiền tông người Hoa, thầy không biết thiền tông người Ấn Độ ra sao. It's kind of, you don't hear that much about the Indian Chan school. No match at all. No match at all. According to the one country, China, the India Buddhism totally declined. They incorporated something corrupt idea from Brahman. Yeah. So you feel that the Indian Buddhism Mahayana is not as good as Chinese Mahayana? Not pure. Not pure? No, not pure. Really? Yeah. You are Taoist, how do you know? How you dare mention that? How do you bring it up? Taoist people. How do you know? What I read is they incorporate a lot of Brahman's idea. The way you're probably right, but the way I look at it, I choose to look at it is this: I prefer not to touch that, because you're dealing with. I'm trying to tell you something here. I'm trying to give you a small piece of advice. When you touch Mahayana, there's a lot more things you realize. You have to be humble. I admit to you, there's so much about Mahayana that I don't understand. I don't dare comment. Yesterday I commented on Xu Yun because it's based on Bodhidharma's teaching. It's different. Okay, I have facts. Okay, but my feeling is that the Indian Mahayana is not as diverse, shall we say, as the Chinese Mahayana. That's my gut feeling. Because what happened is that the Chinese have such great masters
in the record, okay, that the teaching is so profound that's in the books. Sanskrit is also recorded, but I don't see a lot of translation from Sanskrit Chan literature into English. There are a lot of Sanskrit proficient people, very Sanskrit experts. What happened is that in this day and age of the internet, I'm sure if there's such a strong interest in meditation, and if the Sanskrit has such good sources in such good materials in Chan, in meditation, I'm sure they would have been translated too, already. I just don't see it. So my gut feeling is it probably is not as profound as the Chinese, okay? And the Chinese, the one that invented the 5 schools of Chan, that's Chinese. It's not Indian. It's a very Chinese way of teaching Chan that influenced the entire world except for the Indian. You know that? With the 5 Chinese schools of Chan, they went to Japan, from to Vietnam, went to everywhere, but except India. In India, Buddhist society suffered a lot of damage from Arabian invasion. Thành ra cái thiền tông, excuse me, let me explain to these women. Thành cái thiền tông, ông hỏi tại sao bên Ấn Độ nó khác bên Tàu, thầy không biết rõ, tại thầy không học không biết chữ Ấn Độ. Thì thầy tin rằng cái thiền tông người Tàu nó sâu xa bên Ấn Độ. Tại cái ngũ tức là tông bên thiền là của bên người Tàu chế ra, chứ mà người Ấn Độ không có. Cái chuyện khác là cái chữ Ấn Độ đó, họ có nhiều người biết chữ Ấn Độ, mà nếu thực sự bây giờ cái thế giới là rất thích về cái thiền, nếu cái Ấn Độ nó có cái tài liệu thiền tốt đó, họ đã dịch ra rồi. Yes, question. I had some experience in India. Mm-hmm. There for about 3 months. Mm-hmm. And like I mentioned before, I had a strong interest in Buddhism. Mm-hmm. And because India was the only country I thought that I would learn something. Mm-hmm. So I searched a lot of, I searched really hard, but like surprisingly, Buddhism is not really practiced much in India. No. The Hinduism They is destroyed very it. strong. They destroyed it. Yeah, very strong. And you know, like if you look at the history of Gautama Buddha became enlightened, Mm-hmm. he felt that, you know, how the Indian practice was so extreme for the yogis and all that. Mm-hmm. And I still see the way they practice Hinduism is they're so stuck with the rituals, like touching the cow's head or, you know, all these Mm-hmm. things. Mm-hmm. But people are looking at spirituality while they are doing it. They only do the rituals. Mm-hmm. And they're completely ignorant by a lot of people, majority. And it's very extreme how it's so formed. What happened is that, in all fairness, what happened is that the Indian patriarch had to bring it to China because they're no longer allowed to practice in India because they're persecuted in India. You would be killed if you practice Buddhism. So the entire country turned against Buddhism. That's why the Buddhism declined so much, and then it prospered in China. And that's the way it is. Thành ra cái Ấn Độ bây giờ không còn Phật giáo nữa, tại vì bên kia nó phá Phật giáo, phải truyền qua Trung Hoa, thì phải truyền qua đây. Similarly, it's beginning to decline in China. That's why they have to move to the U.S. The same kind of thing, you know. And you know, when you look a little bit further, you go back to India. What do you have there? A lot of tourist attractions. No more practices. Cái vì trở về Ấn Độ bây giờ toàn là du khách không, đâu có tu nữa. The temples are making money. They're no longer practicing. Họ chỉ làm tiền thôi, họ không tu nữa. I don't take seriously. I know, you know, a lot of people tell me I go to India, it's like sacred grounds and so on. Người ta nói là qua Ấn Độ là thánh địa. Thì nghe, yeah, it sounds good to me, but it's no longer, to me, it's no longer conducive to any really serious religious training.
thầy không thấy người ta tu hành ở đó nữa, không có thấy tu luyện nữa, tại vì không còn ở chỗ nữa. Okay. Tên là không có tu gì hết, tên là tu tầm bậy. Tên là không biết tu, không biết tu, có Trung Hoa mới có thôi. Only the Chinese, the transit from India to China. That's a fact. It's recorded in the book. And then now it moved to the U.S. Một cái tháp lên 60 tấn dài. Cái tháp nó cũng như kỳ rồi tôi đi Thái Lan là tôi xin phép thầy rồi tôi đi 2 tuần. Một cái tượng Phật nó là 6 tấn vàng bao nhiêu đó, lớn lắm, cũng như tượng với gạch là lên tới gần tới cái nóc nhà này nè, mà mình nhìn không có xúc động nào mà nhìn cái răng, tại vì vàng nó vẫn là vàng, cái răng là thật. Nhìn hai cái khác thì không có cái tâm chứng trọng xúc động bằng nhìn cái răng thật của Phật. Trên 6 tấn vàng như vậy thôi. Không có cái linh khí. Nhìn một ngôi xá lợi nhỏ của chị chút xíu bằng một tiêu thôi, nó khác 6 tấn vàng đó chứ, đúng không? Vàng là vàng thôi, mà nữ trang chị cũng vàng thôi. Nhưng mà cái ngôi xá lợi nó xíu của chị khác à, từ trong Đức Phật ra khác không? So similarly too, right now I feel in China they're not practicing anymore. They don't have organized practices anymore, real practices anymore. Probably in mountains. There's still people cultivate, only in mountains, but not in temples anymore. In Tao. Bây giờ Việt Nam các nước đưa về Trung Quốc với Ấn Độ là lấy bằng tiếng sĩ Phật học. Đa số đưa Việt Nam đó. Thì bởi dùng cái tiếng thôi. So now the whole world is going to China and India to learn, to get the PhDs in Buddhism. In Japan too. Yeah. Yeah. Trung Quốc mình nghe nó nói về lịch sử đó, nói Trung Quốc đó là từ vòng cái thứ đó là tiêu học ở hết rồi. Một chị học tiến sĩ Ấn Độ về Việt Nam, tôi không nói tên là trên net có, thì cãi nhau với một số vị thượng ở lớp mình đó nè, cãi nhau là lúc ngày Đường Đen gặp Đức Phật thỉnh kinh đó, thì ngài A Nan hối lộ cái bình bát vàng của ông Tinh Tạng mới đưa tin thật, nhớ cái đoạn đó. Đi rồi trở lại tin giả mới trở lại, thì ngài A Nan mới hối lộ để đưa cái bình bát vàng đây mới đưa tin thật, thì nói là ông Phật bôi bát. Nhưng mà nhiều người Việt Nam mới send cái email qua cho tôi hỏi nghĩ thế nào, thì tôi cũng học lớn trên hòa thượng khác thôi. Cái nhận được kinh đó là ý nói là mình ngộ đạo, chứ không phải là nhận cái kinh giấy đâu. Cái xa 12 bên kia cái đó, thì cái ngày anh Thanh Tạng đó là được vua tặng cái bình bát, mà đi qua từ bên Ấn Độ mà bên Trung Quốc qua đến Ấn Độ nhận kinh thì có bình bát vàng thì phạm giới đến 10, sao mình giữ báo vật rồi, làm sao nhận cái thật rồi đã phạm giới, sao nhận ra đắc đạo được. Nên ngày nay mới lấy nó đi, chứ không ngày nay là đã là vua chúa rồi còn ham cái bình bát vàng làm gì nữa. Họ mấy vị mà thượng rồi cái ông tiến sĩ này cãi tiếp với nó, tôi nói mấy ông này không được. Cái lý là chỗ không được phạm giới, giới thứ 10 không chịu đi bấm vật tiền bạc. không có trí tuệ nó nói ra. Cái ngày nay là đã ta giàu vậy mà đi lấy bình bát vàng để làm gì? Đúng rồi, cái đó không nghe để mình đi được gì lắm. Nó Phật không có lộ nữa hả? Dạ nói Phật không lộ, không nghe không lộ. Ta đi cực khổ qua đòi bình bát vàng nó đưa đồ thật. Nó còn cái đó là phạm giới. Quên đó. Mà tiến sĩ Phật học. Giống anh thích bình thường trả lời một câu hỏi của người ta cũng hay lắm anh. Nếu người là tiến sĩ rồi đó thì cũng gắn hơn ngài đó. Ngài nói là mấy người nói chuyện với tôi, mấy người là học giả, tôi là người hành giả, những người không trả lời được. Hay á, cái thanh tự trả lời tôi đó. Vẫn còn đấu như thế.
They talking about a famous Vietnamese Chan monk, meditation monk, who's questioned by the Buddhism experts about Buddhism, and his reply was, "You are you understand the words, you study the words. I'm the one who practices the words." There's a lot more of the story and other stories, but it's not, So my comment is that, so this monk here is still fighting. He basically said, you are right with your words, I'm right with my practice. He's fighting. Tánh là sao? Tánh là nói quý vị đúng với cái chữ, tôi đúng với cái hành. Vẫn tranh, vẫn chưa hiểu, still don't understand Chan yet. Yes? Any other questions or comments? Họ ở đâu vậy? Họ ở đây thôi. Mới về ở đây ở gần đây bộ không biết ở đâu. Làm gì? Không bây giờ đi làm, ông đang học ra trường đăng ký việc làm. Thầy buổi hổm á, thì ông có đang nghe pháp ông hỏi thầy đó, tiểu thừa đại thừa là cái gì? Sau đó thầy trả lời đó. Cái hôm qua thì cậu tới là tôi với tôi hỏi không chưa uống nước hay này kia. Tôi hỏi ở bên đó nghe pháp đó, nghe thầy cái pháp đó có nghe được không? Ông nói là có cái nghe được, có cái nghe không được. Tôi hỏi ông nói là bây giờ chú tu tiểu thừa, tu đại thừa, nói tu đại thừa. Đại thừa là mình sao? Ông nói đại thừa chỉ niệm Phật thôi. Ông nói đại thừa, ông tu đại thừa chỉ niệm Phật, không có nghe gì hết. Xong rồi ông nằm luôn là cái chú tu đại thừa mà niệm Phật thôi đó không? Tại sao mà chú còn chắc quá vậy? Thế mà cái ông sao mà nói chắc? Tại vì ông nói là ông không có nghe pháp gì hết trơn á, không có coi kinh điển gì hết á, ông chỉ niệm cái Phật thôi à. Tôi mới nói là chú tu gì rồi chú có cái pháp rồi đó. Cái ông nói là tại sao mà không biết, không biết ngồi đó nói đúng mình không biết nữa. Tại sao mà chú ông nói là tại sao mà ông chắc gì đó. Cái người mà thiệt là niệm Phật đó rất là vững vàng. Tại sao mà chú tu đại thừa mà chú lại chỉ biết một tiếng A Di Đà Phật thôi, không biết những gì mà tại sao mà chú còn lại Quan Âm lại Đà Phật nữa, lót lỗi gì? Cái ông nói không nói gì hết trơn. Tôi nói chú đi lộn đường rồi đó. Tôi nói chú đi lộn đường đó. Tôi nói là tôi bây giờ tôi có bộ lăng phủ lăng mà cái người Tàu này nó dịch hay lắm, nó giảng hay lắm. Đêm đó ông ở đây lấy đưa cho ông nghe. Ông nghe rồi có lý quá không? Ông nghe tôi nói là cái này là phủ lăng như dạy người ta tu là để niệm Phật để cái gì trong này đầy đủ hết. Tôi không gian không sẵn sàng tôi cái ông như tôi cái tôi lấy cái đưa cho ông nghe. Nghe khúc cho ông thích quá rồi. Thế ngài Đại Thị Chi dạy là niệm Phật á.
Chú nói là chú tu niệm Phật, mà chú chỉ không có nghe ai giảng cái kinh gì hết á. Chỉ chú nhất tâm là niệm Phật được rồi. Chú bắt lỗi đó. Ủa chú niệm Phật mà chú lại đại hoa làm gì? Lại Phật làm gì? Chú biết ai gì làm thôi mà chú làm, bây giờ chú đi sai rồi. Vì sao? Vì sao mà đi sai? Cái tôi cũng không biết ra là nữa. Tôi có hộ thủ năm như này hay lắm. Ông là người tạo ông nghe. Tôi lấy cho ông nghe khúc đó ông nghe không biết đó. Ông biết cái bộ đó để ông nghe. Ông nói là ông không có nghe ai giảng hết trơn. Không có nghe một vị thầy nào hết. Tôi nghe làm sao? Tôi có nghe cái công niệm nó không, niệm nó gọn á. Tôi nói mình thiệt là mình niệm Phật đó hả? Dồn cho nghe, dồn cho cái gì đó là mình cũng giảng ấy chứ không có mình tán loạn đâu. Dữ quá. Bà dữ quá. Không biết gì mà nói cũng nói vậy. Của Ngài Thiên Hóa đó hả? Không, của Thủ Đăng Nghiêm đó, của người Thái Lan, người Tàu ông sẽ tu giảng. Ông này ông giảng hay lắm á, giảng bộ kinh ông giảng hết những cái trong cái kinh ông giảng chính xác là người Trung có cái chữ Trung Quốc qua hết trơn, không có dịch gì hết trơn, ông giảng hay thiệt hay. Cái ông dạy tôi lười chọn nhà, ông này tôi thích quá, cái ông bữa hàng này. Tôi nói là tối nay thì để tôi về tôi lấy vào cho ông chưa tôi làm ông đặt đi. Tôi nói là có, nhiều tí trở tôi về nhà lấy để tôi sẵn sàng để cho ông. Ông nói là ông nghe mấy câu đó, ông thấy ông nói tôi gửi về Việt Nam cho những người ông biết đó, gửi đến Trung Quốc luôn. Ông nói tôi nói được không làm. Tại chắc người thầy ông dạy ông chưa làm. Giống trồng cái nhơ nó rất là sâu á, ông không có đóng, không có nghe cái pháp gì hết, ông chỉ luôn nghe một tiếng niệm Phật thôi. Đâu có được, đuôi nhà tu trật rồi. Tại mình tu á. Rồi ông thấy mình á, mình hỏi mình thấy ông cái thái độ đó, tự nhiên ông thấy mình ông rất là sợ, mà thấy thầy ông cũng sợ luôn đó. Ông né. Tại sao sợ? Ông hả? Vô cái ông thấy sinh hồi vô đi. Ông có định lực mà ông sợ cái gì? Bởi vì ông đi ra thấy tôi vô nói chuyện với thầy này kia, ông nói thôi đâu không có tiếp xúc nữa, những gì đó. He talked about a man who lives close by, and he comes over to offer some food and stuff, and even gave me some sugar as well. And he says, she asked him, what do you practice? And he says, I practice Mahayana. So she says, what kind of Mahayana do you practice? He says, I recite the Buddha's name. He says, oh yeah? And what else do you do? He says, I only recite the Buddha's name, I do nothing else. I don't listen to sutras, I don't listen to anything. And she says, then why do you call it Mahayana? Don't you think that you're doing it wrong? This is Goyin now. She's picking a fight with these people. And the guy is third dhyana. Cái ông đó là tam thiền. He has samadhi power from reciting Buddha's name alone. Chỉ niệm Phật không á, ra được tam thiền. His teacher taught him only to recite Buddha's name, nothing else. Okay? And so he says, you're doing it wrong, because if you're reciting Buddha's name, what are you doing? Bowing to Guan Yin. She criticized him immediately. I said, you're right. So she says, I have this Shrangma Sutra here, where it explains how to recite Buddha's name. Would you like to read it? And we'd like to listen to it. And he listened to it, a short session. He loved it. So he said, he came back and asked her
to borrow a copy so that he can disseminate in Vietnam and China, like that. And so that's how she impressed this guy. And she said, he asked him, you like the master of the temple? He said, yeah, but I'm afraid of him. And he said the reason he started not to listen to anything is because listening to things when you recite Buddha's name only makes you scattered. He recited Buddha's name all the time, clearly. That's why. Ông nó niệm Phật suốt ngày. Ông chỉ niệm Phật hoài. Thành ông định như vậy. So his mind is very, very in samadhi. So he says, Guyin's retort is that if you're in samadhi while reciting Buddha's name, how can anyone disrupt your samadhi power? See, Guyin is pretty good. Giỏi lắm, học không được. Tại sao? Why was she able to disrupt him? Tại sao, làm sao nói mà ông tin? Why is that? She has higher samadhi power. That's why it sticks. Cái định lực con cao hơn ông á, thành con nói là đánh trúng chín ngang ông. What happens when you have higher samadhi power? Every time you talk, it hits, it penetrates, so it gets to his brains. Cái người mà có cái định lực cao hơn nói chuyện, cái người thấp á, người ta phải nhận. Whereas if your samadhi power is lower than the person, okay, then the person can reject you very easily. He says, no, I don't believe you. Cái người mà định lực thua hơn mình á, mình nói người ta không tin, tại người ta bác mình được, tại vì mình cái sức mình nói người ta không có nhập được người ta. Okay, so that's why when you teach, this is why when we teach, we develop samadhi power. Bởi vậy cái người thầy á, phải phát triển cái định lực, because we teach right straight through to you. That's how you receive the teaching. That's how you accept the teaching. Ông thầy á, mà dùng cái định lực á, dạy thì người ta nhận được. Còn nếu ông thầy không có định lực á, như mấy cái ông mà tiến sĩ này nọ mà cãi qua cãi lại đó, cái là tại vì họ không có định lực, thầy nói nó vô ích thôi, chỉ cãi chữ thôi. So what happens is the PhD people who don't have any samadhi power, all they have is words. If you say A, I say B, and you argue until the end of time, there's no winner. Whereas when you have samadhi power, they are powerless. They're overwhelmed by you. Okay? They cannot defend themselves. Họ không đủ sức để mà họ giữ lại cái hồn của họ. Thành ra mình nói người ta chịu thua. This is why Guyin, when she decided to attack that guy, the guy would say, oh, the guy had to accept her. Thành lúc mà bà còn ngân bà tấn công ông kia chịu không nổi, mới tin. Okay? This is how it happens. And she says, you know, what do you think of the master? He says, I'm afraid of him. That's what he said. Hỏi tại sao sợ ông thầy? Tại vì sợ định lực của ông thầy. He's afraid of samadhi power, my samadhi power. Không, ông nhạy lắm, tại lúc gặp thầy, lúc mà mình trong thiền thất đó, thì ông sợ cái lực. Lúc ông là khá, he has some liberative skills that during the chanchi I tend to be, it's easier to see me because I'm busy. Tại lúc mà thầy đang luyện á, thầy không giấu được. Lúc mà ngày thường thầy giấu được. Trong lúc thiền thất, ông đi ngang một cái là ông khiếp, nó là đúng rồi. The people who understand, when they see me in a chanchi, they should be scared. I went to the cemetery once. Lúc mà thầy tới, cái năm trước thầy tới đến cái nghĩa địa, I had to seal the tomb for one of our
people, thầy phải tụng cái chú để mà bảo vệ cái mồ mả cho người ta. And when I was reciting a mantra, that Sri Lankan monk that came with me, high senior Sri Lankan, he looked at my eyes and he was frightened out of his wits. Thì cái ông sư mà Tích Lan mà tới thầy mời đi theo nhớ không? Là ông xui, ông nhìn vào mắt thầy, ông gọi là ông thất vía luôn. I felt bad because when he looked at me in the eyes, he was really like frightened out his wits. He lost control himself. Okay. Ông sợ nhá, ông khiếp vía, ông khiếp luôn. Okay. Because I was using my strength to scare the ghost. Thầy đang dùng cái sức để mà đuổi mấy con ma con quỷ nó đi. Thành ông xui, ông nhìn vào, ông khiếp, bị lộ ra. And then not only that, the daughter who was there as well, who is the CEO of a company, also looked into my eyes, and she's frightened out of her wits as well. Rồi cái bà con gái mà chủ hãng đó, khách dịch dễ sợ, she's very arrogant. Every time I see her, she look at me like, you are a stupid monk, you poor monk. You're coming up here, what are you up to? Are you trying to get money out of me? Okay, this is how she put up with me, and she said, yeah. So what is it now? What are you up to? How much money you ask from me? And every single time I never ask anything. Okay, but she's very arrogant. She looked down upon me and said, you stupid, why would an educated person like you go and become a monk? And what are you doing with your life? That kind of attitude. See how successful I am, that kind of thing. And I'm not wasting my life like you. Okay, that's what she looks at us like. So that day she looked at me in the eyes and she's curious what I was doing. She looked at me in the eyes and she was frightened out of her wits too. She physically. And the Sri Lankan monk as well. Sri Lankan is much more subdued. It is the Sri Lankan like this. The other woman, she's like this. She couldn't even control herself. Cái ông thầy Tích Lan, ông hòa thượng Tích Lan đó, ông nhìn ông còn sợ tí vậy thôi. Ông bật ngửa ra một tí. Còn cái cô đó, cái bà chủ đó, thì kinh thường mình nói là mình dốt nát, mình quê mùa, mình phí cuộc đời của mình. Họ nhìn cái thành công bằng tiền bạc, nhìn bằng thành công bằng này nọ đó. Thành ra nhìn một cái nó nhức lùi, nó dồi quá trời. Thành cái ông khá đó, ông khá là ông thấy mà thầy bây giờ ông sợ là ông có biết được tí xíu. So that guy is not bad to be able to be scared. Giống ông Thái Lan, người ta ông Thái Lan á, một khi ông tới đây mà ông có kể chuyện Thái Lan cho mình nghe. Cho nên ông Thái Lan á, ông tu ở Thái Lan bên đây thầy nói, bên Thái Lan người ta tu thì A La Hán không, người ta tu tới Bồ Tát là người ta tu tới Phật. Thì mỗi người thầy nói như vậy. Thầy với ông Thái Lan đó thì ông có kêu ông Thái Lan tới chùa này để gặp thầy. Rồi ông cứ kêu nói thầy thôi vô trong này thiền như thầy thì ông không có thiền nữa ha. Xong đó, ông nói thôi tôi không tới, tôi nói tại không tới trong này có pháp thiền nè, giờ đi đâu? Ông nói thôi cái tù cao quá tôi không dám. Cái tù cao ông không dám tới thiền, không biết sợ lộ cái gì mình không có biết không. Nói vậy tôi nói thôi ráng tu Bồ Tát đi với tu thần học. Nó thôi ông tu tôi muốn rõ thôi không dám tu để cao. Tôi cũng có kể cho cái ông này nghe đó. Ông nghe ông ấy. Okay. Anything else? Thắc mắc gì khác không? So what happened is that if you really want to help others, you need to develop the samadhi power. Nói tóm lại, quý vị muốn giúp người khác, quý vị phải có định lực mới giúp được. This is a typical case of this Gu Yin here.
before she started doing the Chanchi, như cái cô Quảng Ngân này, trước khi mà cô tập thiền thất á, cô tu thiền á, thì cô she was at zero samadhi. Trước khi mà con tu thiền thất á, con không có định lực gì hết. After 4 years, samadhi is pretty good. Her samadhi power is higher than most monks and nuns. Cái định lực mấy cô này bây giờ cao hơn đa số những cái vị thầy cô thường tọa hòa thượng đều thua cổ. And that's why what happens is these regular people, like lay people like that Chinese man she talked about, những cái ông mà con nói chuyện đó, là his level is the same as the monks and nuns, the typical monks and nuns. That's why he looks at them and says, I'm not impressed. You talk all you want, but I don't buy it. You're not making an impression on me. Gặp mấy hòa thượng tọa khác nói nó phát họ không tin, tại họ nói là không có định lực, nói sao mà tin được. Okay? And this is why if you really want to help others, you have to develop samadhi power. Thành ra muốn giúp người khác phải có cái định lực. Okay? Nói miệng không được. Okay? This is why the classes of teachers, and có những cái thầy nó có nhiều trường hợp khác nhau. Có những trường hợp mà những thầy mà so the typical people, typical Buddhist monks and nuns, they teach low level because they don't have, they use the words. Những vị thầy mà nổi tiếng nó dạy được là thầy phải dạy dùng chữ, thầy dạy cái chữ. Okay, they all use the words, they use emotions to teach. But when you reach the high level, like, when people who are, who have some samadhi power, who meditate, who recite the Buddha's name, they don't listen anymore. Why? Because the monks, the teachers, they don't have enough samadhi power. Okay? So, it doesn't stick. Không có sức nói, người ta không tin. Would. Okay? So that's why in Mahayana, we, in a proper dharma, trong cái chánh pháp của mình, cái dòng chánh pháp của mình, là mình phải phát triển cái định lực. Cái định lực cao quá, mình không dám gần thầy nữa. Cái định lực của thầy đó cao quá thì mình không dám gần, ngộ nữa là mình thấy. Tại nó bệnh hoạn, nó kinh người, nó mới không dám gần thôi, chứ còn nếu mà nó kiếm thầy, nó đã muốn tới gần rồi. Cái này người ta thấy có một cái gì đó, mình cũng không có biết mà. Cái này mình chưa học tới. Không phải, ông nói con thôi, tại cái ông này có cái bệnh. She says maybe too much samadhi power is no good. I say no, it's not bad. What is he has a sickness? What is his sickness? You know? Does anyone know what his sickness is? Thầy nhìn thầy biết cái bệnh này. He has a sickness. Sickness? He has a sickness. Please don't break my temple. If you're angry, throw things at Ujin. What is his sickness? Bệnh gì đây? You are monks, that's why you don't understand these people. I see too many of these people, and that's why I ignore them. Nó đủ sự, thầy gặp biết bao nhiêu người, thầy làm lơ, quý vị cũng phải thầy là thầy, quý vị cũng hiểu được cái vấn đề này. Bệnh là gì biết không? Sickness is karma obstacle. Here, okay, here. Up here. Okay. Not physical. It's up here. Okay. What is the sickness? Yes, Miss Korea. Part of it, yes. Nghĩ là mình biết. Yeah. Bệnh gì? Giống là ngài tiên quá vậy đó, ông có định được ông cao đó, ai mà thấy ông cái đầu không dám mất gì nữa, không dám mất gì người ta, mình thấy khủng khiếp gì vậy, mà ông cười lắm, ông vô tới mà, thích ra, còn cái hiện trường ở cả nhà mấy người đó, không ai làm vậy, ông quy lực của ông, mình thấy mình khủng khiếp. Cái người mà xuất gia ta tu có cái uy lực. The reform people, because they naturally have power, awesome deportment power, we call it. Your deportment, the way you walk, the way you sit, the way you talk, the
The way you look at people has carry awe, carry power in it. That's part of the practice, called purity. If you pure, you carry awe. Okay? The awe from others comes from your purity, from your virtue. And that's samadhi power. Cái oai lực nó từ cái thanh tịnh của mình, từ cái định lực của mình. Okay? What happened is that if you are left one person, cái người thầy á, mà không thanh tịnh, if you're not pure, you're trying to make money off your students, moi tiền học trò, dụ học trò. Okay? You're trying to take advantage of your students. That's lack of virtue, lack of purity. Như vậy là thiếu thanh tịnh. Okay? Là thiếu cái đạo đức. Thì người đó là người thiếu định lực. All those people, they lack samadhi power. When in contrast, you look at a person like Master Hsuan Hoa, ngược lại cái vị thầy như vị Ngài Tiên Hóa đó, là người thanh tịnh thánh tăng. He's a pure monk. That's why you look at him, you have respect immediately. Nhìn ta thấy ngay, mình thấy là cái người mình đáng kính trọng ngay lập tức, đúng không? That's called purity from virtues. We all right away. Thấy cái người một nhiên sinh cái lòng kính trọng. Okay? What I like about him is just the exact opposite what Vô Dính is talking about. Thầy ngược lại, con thấy người Ngài Tiên Hóa con nể chứ gì? Thầy thấy Ngài Tiên Hóa thầy không nể tí nào hết. When I first met with Master Hsuan Hoa, he didn't leave any lasting impression with me at all. It's his students who impressed me. Rồi cái học trò Ngài á, như thật là nọ mới là làm thầy ngán. Biết không? Gặp phần thật là thầy sợ, thầy nể. Gặp Tiên Hóa thầy không nể. I was respectful of hẩn sử, of hẩn trảng. Okay? But I was not respectful of Master Hsuan Hoa. Là vậy đó. Gặp thần trường thầy nể, gặp thần thật thầy nể, gặp Tiên Hóa thầy không có gì thấy đáng sợ hết. That's why I respect Master Hsuan Hoa. I didn't respect hận trạng, I didn't respect hận sự. I didn't like any of them. Vì vậy thầy mới không sau này không có phục thần trường, thằng thật này nọ, thầy không phục ai hết. Vì sao? Thiếu đạo đức. Thầy phục Ngài Tiên Hóa cho người ta đạo đức đến độ mà không còn lộ ra cái đạo đức của nữa. Hiểu chưa? Học trò mới bị lộ ra. See, Master Hsuan Hoa, I admire him so much because he is so virtuous. He has such great samadhi power. He disguises it. You can't even see it. Whereas his pupils are not virtuous enough, are not in control. That's why you are in awe of them. That's why I was never impressed with his disciples. The whole time I was at DIB, I was never impressed at any of them. Yes, he scared me, yes, but I don't respect you. You see what I mean? If I come at you with a knife, of course I scare you. But it doesn't mean I respect you. Cái gì hiểu không? Cái sự khác biệt không? Cái gì thầy uy hiếp thầy được, cầm cái dao tới, cầm súng tới mà chỉ vào mặt thầy sẽ sợ. Đương nhiên rồi. Okay? Uy hiếp người ta được. Nhưng điều không có nghĩa là mình phục. Mình chỉ sợ thôi, mình không phục. You see, you can scare me with your samadhi power, with your strength. But I don't respect you. It's two different things. I respect my teacher, Master Hsuan Hoa, but I don't respect the other guys because I feel they're not good enough. Yes. One more question. I hope if I make a mistake, let me know. Somebody kind of asked me, okay, you suggest me go to Taiwan, certain place, right, called Cao Shen, like a sea holy man or whatever, right? And one people ask me, is that important to see Master, for example, Wei Jue?
I said my answer unless he has something teach me or give me instruction, right? I don't see any specific reason I must go to see, because I told him that I don't have God in my mind, because I see everybody whenever see him, right? I don't know how much they know. So many people are like worship God to me. Yeah. So I don't find any make no sense to me. I mean, unless they really get his teach and gain a lot of benefit. Otherwise, just famous, build humans walls, and I have to look from behind like that. And I hope I didn't make a mistake for saying that. I said that I don't have God in my mind. Is that right or wrong? Yeah, that's fine. That's fine. I'm sharing with you my personal experience, because I admit when I was younger, I was very arrogant. Oh, okay. I was very arrogant. Arrogant attitude? No, you don't have that. I have very arrogant. I look at people and say, what are you? Why should I respect you? So that's why all these monks reacted to that they try to beat up on me, to submit, bring me into submission. Does it make sense to you, Shana? You arrogant people beat up and say you are weak, you weakling, I'm stronger than you. Okay? That's not virtuous. Đúng là thầy còn trẻ, thầy ngạo mạn quá đấy. Thành ra mấy ông thầy ông có độ lực hơn mình, thầy cũng đánh mình này. Ông ký đầu mình. When you're that arrogant and the monks have more samadhi power, they beat up on you. You understand that? I'm teaching you this. It's very important for you to understand that. There are many people who have no samadhi power. They only use intellect, and they come and they say, who are you? What have you accomplished in your life? And it's offensive. So these monks reacted to that by beating up on me. Okay? They say, I'm stronger than you, I'm wiser than you, all those things. I was arrogant towards Master Sri Hoa too. He didn't do it to me. I liked it. You understand? That's virtuous. Thành khi mà thầy tới gặp Ngài Tiên Hóa, thầy cũng ngạo mạn chứ. Ngài Tiên Hóa tỉnh bơ, không làm gì hết. Đó thầy mới phục. Chứ còn mình yếu hơn người ta ký đầu mình đánh mình là đâu có gì đạo đức ở trọng á. If you're weaker than they and they beat up on you, what's so virtuous about it? Even though you're wrong, what entitles you to beat up on me, huh? Who are you? You're not my teacher. That's why I never respected them. Thành bởi thầy không có phục, không bao giờ thầy phục hết. Cái đánh thì đau thiệt á, sợ thiệt á, để tâm không phục. You can beat up on me, you can make me suffer, you can inflict pain on me, but it doesn't mean I submit to you. My master, he look at me, you're so stupid anyway, why should I do anything for you? Be stupid. That's the lesson. Thằng Ngài Tiên Hóa gặp thầy nó, mày dốt quá, mày ngu quá, mày dạy mày làm cái gì? Mày cứ xứng đáng dạy đâu, mày dạy làm cái gì? Thầy mới phục chứ. Right? I'm so stupid, why should he bother with me? Why would he even waste time to even hit me? What for? He's so stupid. You're not worth it. That's what please teach me. Nó thầy mới phục nữa, dạy giùm tôi. Did I make a mistake? No, you didn't make mistakes. Oh, okay. I thought that they give me feeling like many people. I see it too often. I go to temples. I see, the DRB temples, Chinese temples, Taiwanese temple, Vietnamese temple, the same thing over and over again. The monks and nuns are trying to impress people. Only my master, okay, is the only one monk I met alive who never tried to do that. Never. He's the only monk I know of. To me. Cái gì biết không? Thầy đi khắp hết chùa rồi. Việt Nam này, Tàu này, Nhật Bản này, Đại Hàn này, Korean temple, Taiwanese temple. Ai cũng uy hiếp thầy hết. Taoist temples. They all try to impress